Xin mời các bạn nghe phần 1 truyện Boy Love fanfic thám tử lừng danh Conan, Couple Genshin, viên đạn bạc tại Kim Chủ Audio. Chuyện có 7 phần nha cả nhà, nhớ nhấn đăng ký kênh, thông báo, like và đăng ký hội viên để nghe audio mới nhất nha. Tình yêu nào song xanh có thể tặng shop cốc cà phê để shop có thêm động lực nhé ạ. Còn bây giờ chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Văn bản này bắt nguồn từ một ý tưởng chợt nảy ra trong đầu tại Hạ. Quy mô của nó đã vượt khỏi giải ngân hà và vẫn đang trên đường lao thẳng ra ngoài vũ trụ. Trong đoàn kịch mang tên thám tử lừng danh Conan, Gin, cánh tay đắc lực nhất dưới trướng ông chủ tổ chức áo đen, dường như có một mối quan hệ không rõ ràng với Miyano Akemi, chị gái của thiên tài dược học Sherry trong tổ chức. Nói một cách dễ hiểu, ở đây Jin dường như đã thay thế vị trí của Akai Shuichi. Miyano Akemi từ một người bình thường đã thăng cấp thành một người chị gái tốt đẹp, âm thầm nghiên cứu thuốc giải để giúp em gái mình thoát khỏi tổ chức. Mặc dù trên thực tế, vốn dĩ cô cũng đã là một người chị tốt rồi. Sau đó, nghiên cứu dường như đã có tiến triển, nhưng cô lại bị tổ chức phát hiện rồi mất mạng. Jin dường như vừa có chút dấu hiệu động lòng, thế nhưng đối tượng khiến hắn rung động lại bỏ hắn mà đi không chút lưu tình. Sau đó, hắn gặp Kudo-kun, người đang ngoan ngoãn đi theo mạch truyện chính. Những vị không thể tiếp nhận nổi ý tưởng đã đột phá tận chân trời này của tại Hạ, xin hãy nhấn vào góc trên bên phải. Còn những vị vẫn chưa bị dọa chạy, đã chuẩn bị xong chưa? Vậy thì, bắt đầu thôi. Rốt cuộc, cái chết là cảm giác như thế nào? Trong đêm tuyết rơi ở Tokyo, tại một con hẻm nhỏ nào đó, thiếu niên mặc áo khoác đen tựa lưng vào bức tường lạnh lẽo, một tay che vết thương trước ngực. Chất lỏng ấm áp trong lòng bàn tay tương phản rõ rệt với cảm giác lạnh buốt của những bông tuyết đang rơi xuống mặt. Ý thức của cậu dần trở nên mơ hồ vì mất máu quá nhiều, tầm nhìn cũng từ từ nhè đi. Vào khoảnh khắc cuối cùng trước khi ý thức hoàn toàn tan biến, tiếng bước chân vang lên từ xa rồi dần tiến lại gần. Câu hỏi dịu dàng cậu có sao không, ấy tựa như một ảo giác giữa trời đông tuyết phủ. Jin mở mắt. Động cơ ô tô phát ra tiếng gầm khe khẽ, ánh sáng trong xe tối mờ, Vodka đang lái xe phía trước quay đầu lại hỏi, đại ca, vừa rồi anh ngủ sao? Jin lấy hộp thuốc lá ra, rút một điếu ngậm vào miệng. Trong khoang xe yên tĩnh, bật lửa phát ra một tiếng tách rõ ràng, hắn rít sâu một hơi, phả làn khói che khuất tầm nhìn của Vodka rồi lạnh nhạt lên tiếng, câm miệng, lo lái xe đi. Vodka lập tức rụt cổ lại, chỉ sợ tâm trạng của đại ca ngồi phía sau không tốt, tiện tay thưởng cho mình một viên đạn. Jin chuyển ánh mắt ra ngoài cửa sổ, hình ảnh thoáng qua vừa rồi ngắn đến mức không thể gọi là một giấc mơ. Đó là ký ức mà hắn từng cho rằng mình đã quên. Hắn đưa tay gảy tàn thuốc, bàn tay còn lại luồn vào túi áo, cảm giác lạnh lẽo của thủy tinh truyền đến đầu ngón tay khiến hắn cụp mắt xuống. Đại ca, Vodka chần chừ lên tiếng. Chúng ta thật sự phải đi tàu lượn siêu tốc sao? Hai người đàn ông trưởng thành cùng ngồi thứ đó. Em cứ cảm thấy hơi kỳ quái. Người kia giấu đồ ở đó, muốn tìm được nó thì chỉ có thể ngồi tàu lượn. Jin cau mày, giọng nói mang theo vẻ ghét bỏ. Cậu cho rằng tôi muốn ngồi cùng cậu sao? Người đàn ông mập mạp đeo kính đen gãi mặt. Em không có ý đó đâu, đại ca. Em chưa từng ngồi tàu lượn siêu tốc bao giờ. Đúng rồi, đại ca, anh từng chơi chưa? Gin, lần sau anh đến Tokyo, chúng ta cùng tới công viên giải trí đi. Tàu lượn siêu tốc trông có vẻ thú vị lắm. Không đi. Đi đi mà, coi như đi cùng em thôi. Không đi. Jin. Cô ồn ào quá. Gin. Jin. Lần sau dùng nói, đại ca, bị kéo ra khỏi ký ức, Jin lạnh lùng nói, câm miệng, ồn chết đi được. Vodka cười khan hai tiếng, thì ra đại ca cũng chưa từng ngồi. Jin ngậm thuốc lá, liếc cậu ta một cái. Vodka lập tức cảm thấy lạnh sau gáy, không dám nói thêm nữa. Nhiệm vụ quan trọng. Mặc dù Vodka không hiểu tại sao chỉ là một cuộc giao dịch nhỏ mà đại ca cũng phải đích thân đến, nhưng có lẽ phía sau còn nhiệm vụ đặc biệt nào đó. Dù sao đại ca cũng là người trực tiếp nghe lệnh từ người kia. Tàu lượn siêu tốc luôn rất được giới trẻ yêu thích. Khi Jin và Vodka tìm được vị trí, họ vừa hay nhìn thấy một đôi tình nhân trẻ đang đi về phía hai chỗ trống cuối cùng. Vodka chỉ một lòng muốn nhanh chóng tìm được món đồ để hoàn thành nhiệm vụ, vội vàng xông lên, dựa vào vóc người cao lớn của mình chen hai người kia ra, tránh ra, chúng tôi đến trước. Phía sau cậu ta, Jin đút hai tay vào túi áo, không nhanh không chậm bước tới. Bởi thái độ thô bạo của Vodka, những người xung quanh bắt đầu nhỏ giọng bàn tán. Jin lạnh lùng đảo mắt nhìn một vòng, bị khí thế lạnh lẽo quanh người hắn áp đảo, tất cả lập tức im bặt. Đại ca đúng là lợi hại thật. Sau khi cả hai ngồi xuống, Vodka hạ giọng nói. Jin lạnh lùng hừ một tiếng, bớt nói nhảm đi, đừng quên cậu phải làm gì. Vodka cười khà khà, em hiểu rồi. Tàu lượn nhanh chóng khởi hành, sau khi chậm rãi leo lên đến điểm cao nhất, đoàn tàu đột ngột lao thẳng xuống dưới. Cảm giác mất trọng lượng bất ngờ khiến Vodka không nhịn được mà hét to. Jin dùng một tay giữ vành mũ để nó không bị gió cuốn bay, cau mày quát, câm miệng. Vodka đáp lại bằng tiếng hét còn lớn hơn. Jin nghiến răng nhẫn nhịn. Hửng. Khi tàu lượn lao vào đường hầm tối đen, giữa hàng loạt tiếng la hét kinh hoàng,
Duyên cảm giác dường như có chất lỏng bắn lên mặt mình, hắn đưa tay quệt thử. Cảm giác dính nhớp cùng mùi gỉ sắt quen thuộc lập tức xộc vào mũi. Máu. Diên thúc khù tay vào vodka vẫn đang gào thét bên cạnh, nhắc nhở, đừng hét nữa, mau tìm đồ đi. Vodka nhắm chặt mắt, vừa hét vừa sờ soạng trên ghế ngồi. Sau khi bị cậu ta sờ trúng đùi mấy lần, Diên không thể nhịn nổi nữa, giáng mạnh cho vodka một cú, còn làm loạn nữa, tôi giết cậu. Động tác của vodka lập tức trở nên quy củ hơn rất nhiều. Khi đoàn tàu lao ra khỏi đường hầm, hai cô gái ngồi phía trước bỗng phát ra tiếng thét kinh hoàng. Người bạn trai ngồi bên cạnh một trong hai cô đã biến thành một thi thể không đầu, máu tươi phun trào, nhuộm khu vực xung quanh thành một màu đỏ sẫm. Vodka sững sờ, Diên nhìn những giọt máu rơi trên quần áo mình, cau mày, phiền phức thật. Cảnh sát nhanh chóng có mặt, sự cố bất ngờ khiến rất nhiều người xung quanh tụ tập lại, nhìn thi thể được đặt trên mặt đất rồi xôn xao bàn tán. Đáng sợ quá, là tai nạn sao? Hình như đầu của anh ta biến mất rồi. Tại sao lại thành thế này? Bị những tiếng bàn tán làm cho mất kiên nhẫn, Diên lên tiếng với cảnh sát vừa tới, chẳng qua chỉ là một tai nạn. Tôi không có thời gian dây dưa với các người, để chúng tôi đi. Không được, giọng một thiếu niên đột nhiên vang lên. Một nam sinh trung học mặc đồ thể thao không biết đã xuất hiện từ lúc nào. Cảnh sát, đây là một vụ giết người. Duyên chuyển ánh mắt về phía đối phương, nam sinh trung học tiếp tục nói, hơn nữa, hung thủ là một trong 7 người ngồi cùng toa với nạn nhân. Mọi người giật mình trước lời nói của cậu. Nhìn gương mặt vẫn còn đôi chút trẻ con cùng đôi mắt sáng đặc biệt của thiếu niên, Duyên khẽ nheo mắt. Lúc này, một cô gái vội vã chạy đến, nhìn dáng vẻ, cô hẳn là bạn hoặc người yêu của thiếu niên. Trên mặt cô tràn đầy lo lắng, thật tình, Shinichi. Rốt cuộc cậu đã chạy đi đâu vậy? Viên cảnh sát trung niên có thân hình hơi mập cũng bước tới, những gì cậu vừa nói là thật sao? Kudo. Nghe rõ cách cảnh sát gọi thiếu niên, Vodka kinh ngạc, cái gì? Là Kudo sao? Những người đứng xem xung quanh cũng bắt đầu xôn xao. À, đó là thám tử trung học nổi tiếng Kudo Shinichi sao? Vị cứu tinh của cảnh sát Nhật Bản. Hóa ra là cậu ấy. Nghe những lời bàn tán xung quanh, Jin quan sát gương mặt vẫn còn non trẻ của thiếu niên rồi thấp giọng nói, tên đó chính là Kudo. Bên này, thanh tra Miger đã bắt đầu thảo luận với vị thám tử trung học. Nói cách khác, nếu không tính cậu và Ran, thì tổng cộng có 5 người bị tình nghi. Tất cả mọi người đều bị thanh chắn an toàn giữ chặt. Như vậy, người có thể giết nạn nhân chỉ còn cô gái ngồi cạnh cậu ta thôi, đúng không? Jin vẫn còn nhiệm vụ phải làm, lại bị cuốn vào một vụ án không thể rời đi, trong lòng dần mất kiên nhẫn. Này, cậu nhanh lên được không? Chúng tôi không có thời gian ở đây chơi trò suy luận với các người. Bị cắt ngang dòng suy nghĩ, Kudo Shinichi nhìn theo tiếng nói, vừa hay đối diện với một đôi mắt sắc lạnh. Trong lòng cậu lập tức giật thót, ánh mắt người này lóe lên hàn quang, trông như thể dù có giết bao nhiêu người cũng chẳng hề bận tâm. Tên này, rốt cuộc là ai? Đúng lúc đó, cảnh sát tìm được một con dao dính máu trên người một cô gái, lập tức khiến đám đông xung quanh lại xôn xao. Duyên thu hồi ánh mắt đang đối diện với vị thám tử trung học. Được rồi, hung thủ chính là cô gái đó. Bây giờ có thể để chúng tôi rời khỏi đây chưa? Thám tử tên Kudo lại ngăn họ lại. Cô ấy không phải hung thủ. Jin nhìn nam sinh trung học bước lên vài bước. Đôi mắt sáng của cậu trở nên sắc bén khác thường. Sự thật chỉ có một. Hung thủ chính là cô. Theo tiếng nói của thiếu niên, cậu giơ tay, chỉ thẳng về phía một cô gái khác. Sau đó, vị thám tử trẻ bắt đầu lần lượt bóc tách từng manh mối, suy luận rành mạch thủ pháp gây án của cô gái kia, thậm chí còn nhờ cảnh sát phối hợp mô phỏng lại hiện trường vụ án. Duyên chăm chú nhìn đôi mắt sáng ngời của thiếu niên, vẻ mặt như có điều suy nghĩ. Vụ án giết người được phá giải thuận lợi, đám đông cũng dần tản đi. Vodka nhắc nhở rằng họ vẫn còn nhiệm vụ, vì vậy cả hai hòa vào dòng người rời khỏi nơi đó. Trước khi đi, Jin quay đầu lại ở nơi Vodka không chú ý. Vị thám tử thiếu niên đang được một nhóm cảnh sát vây quanh, trên mặt hiện rõ nụ cười rạng rỡ. Tên nhóc này. Jin nhìn thấy bóng người trong góc mà hắn vừa để ý, lông mày lập tức nhíu lại. Tên Vodka đó. Bị người khác phát hiện mà cũng không biết. Trong đầu Jin lại hiện lên đôi mắt của thiếu niên. Ánh sáng rực rỡ trong đó khiến hắn cảm thấy hơi chói mắt. Vị thám tử đó mà chết như vậy. Quả thật. Đáng tiếc, Jin tiện tay nhặt một cây gậy gỗ, không một tiếng động tiến về phía thiếu niên vẫn đang tập trung theo dõi cuộc giao dịch. Trò chơi thám tử. Kết thúc tại đây, thiếu niên kinh hãi quay đầu lại. Nhìn thấy rõ nỗi sợ hãi hiện lên trong đáy mắt cậu, Jin nở một nụ cười lạnh, giơ gậy đập thẳng xuống đầu. Đôi mắt như vậy, phải đi cùng vẻ mặt sợ hãi mới thuận mắt. Nghe thấy động tĩnh, Vodka vội vàng chạy tới. Jin vứt cây gậy gỗ xuống, bình thản nói, lại bị tên nhóc này bám theo rồi. Vodka định thần nhìn lại, lập tức nói, đại ca, chẳng phải cậu ta chính là tên thám tử đó sao? Giết cậu ta luôn đi. Nói rồi, cậu ta rút một khẩu súng ngắn từ trong ngực áo ra. Jin khẽ nhíu mày, gần như không thể nhận ra, chờ đã. Cảnh sát vẫn đang tuần tra quanh đây, cảm nhận được ánh mắt chăm chú của Vodka sau cặp kính râm, Jin vẫn giữ nguyên vẻ mặt,
lấy từ trong áo ra một chiếc hộp nhỏ. Tôi thấy dùng thứ này là được rồi. Đây là loại thuốc độc mới được tổ chức nghiên cứu. Sau khi trúng độc mà chết, độc tố sẽ không thể bị phát hiện qua việc khám nghiệm tử thi. Jin nhét viên thuốc con nhộng trong hộp vào miệng thiếu niên nằm dưới đất rồi buông tay, mặc cho đầu cậu rũ xuống mặt đất. Vĩnh biệt, thám tử lừng danh, may mà có đại ca, nếu không chúng ta đã bị lộ rồi. Sau khi rời khỏi công viên giải trí, Vodka thở phào nhẹ nhõm, Jin xoay người đi về một hướng khác. Vodka vội hỏi, đại ca, anh đi đâu vậy? Jin phất tay về phía sau, không quay đầu lại, cậu về trước đi, không cần quan tâm đến tôi. Vậy cũng được, anh đừng lỡ chuyến bay đấy. Vodka gọi lớn. Bóng dáng Jin đã biến mất khỏi tầm mắt. Đây là thứ gì? Cô đang làm gì vậy? Jin, cô có biết mình đang làm gì không? Em gái tôi chỉ đang giúp em gái mình thôi. Cái cô gọi là giúp đỡ chính là âm thầm nghiên cứu thuốc giải sao. Nếu bị tổ chức phát hiện, cô sẽ mất mạng. Nhưng, tôi không muốn nhìn em gái mình biến thành một cỗ máy chỉ biết nghiên cứu thuốc độc. Đúng là ngây thơ. Gin, tôi muốn dùng thứ này để đổi lấy tự do cho Shiho. Tôi sắp thành công rồi. Tôi biết rồi. Mấy ngày tới cô phải cẩn thận. Mặc dù kẻ giám sát cô đã được xử lý, nhưng tổ chức, có Jin bảo vệ tôi chẳng sợ chút nào, ôn chết đi được, đúng là người phụ nữ lắm lời. Dọc đường, Jin không ngừng vuốt nhẹ chiếc lọ thủy tinh thon dài trong lòng bàn tay. Khi hắn quay lại địa điểm giao dịch, vị thám tử thiếu niên bị đánh ngất đang co quắp trên mặt đất, phát ra những tiếng rên rỉ vô thức. Jin đứng yên hồi lâu, cuối cùng ngồi xổm xuống, hắn lấy chiếc lọ thủy tinh đã nhiễm hơi ấm cơ thể ra, mở nút rồi đổ chất lỏng trong suốt bên trong vào miệng thiếu niên. Nhìn lượng chất lỏng trong lọ từ từ vơi đi, Jin nở một nụ cười khó hiểu, muốn điều tra ra chân tướng cuối cùng thì hãy đến đây. Thám tử Kudo bị chất lỏng lạnh buốt trong miệng kéo lại một chút ý thức, Kudo Shinichi chỉ nghe được lời thì thầm như của ác quỷ vang vọng bên tai. Cuối cùng, giữa mùi thuốc lá nhàn nhạt, cậu hoàn toàn mất đi ý thức. Tác giả có lời muốn nói, không nhịn được nên lại đào hố. Lần này là một cặp đôi khá hiếm, nếu không có gì ngoài ý muốn, chuyện này chắc sẽ được cập nhật cách ngày. Đại ca, trong một nhà hát, vở opera sắp bắt đầu, khán giả lần lượt tiến vào. Một người đàn ông mặc bộ vest đen, đội mũ phớt và đeo kính râm khẽ nhìn quanh, sau đó đi đến ngồi cạnh một người đàn ông khác rồi hạ giọng gọi. Người đàn ông kia mặc áo khoác dài màu đen, trên cổ quấn khăn màu xanh nhạt. Mái tóc dài màu bạc ánh vàng buông sau lưng, tóc mái cùng vành mũ che khuất nửa khuôn mặt. Quanh người hắn tỏa ra khí thế lạnh lẽo và hung hãn. Hắn ngậm thuốc lá, bình thản hỏi, đã tìm được đồ chưa, Vodka? Vẫn chưa. Người đàn ông được gọi là Vodka nhỏ giọng đáp. Cảm nhận được ánh mắt không hài lòng của Jin, cậu ta vội lấy một tờ giấy trong túi ra đưa cho hắn, nhưng em tìm thấy thứ này trong phòng của tên đó. Jin đưa tay nhận lấy rồi cúi đầu quan sát. Vodka ghé sát bên tai hắn, nói, tên Dino Cavan đó nói rằng chỉ cần đi theo con đường này là có thể tìm thấy, nhưng em hoàn toàn không hiểu những ký hiệu này. Trên tờ giấy vẽ một loạt hình, bao gồm chiếc ô, ngôi sao 5 cánh nằm trong vòng tròn, hình tam giác lộn ngược, mặt trăng, con cá và một số biểu tượng khác, tất cả được xếp thành một hàng. Vodka nhìn đến đau đầu, em nhìn ngang nhìn dọc cũng không hiểu. Dựa vào thứ này thật sự có thể tìm thấy vàng sao? Nếu tên đó không cố ý lừa chúng ta, đây chính là con đường đúng. Jin chỉ vào hình vuông có một đường ngang ở giữa cùng chữ Oro bên cạnh. Oro trong tiếng Ý có nghĩa là vàng. Vodka bừng tỉnh, thì ra là vậy. Nhắc mới nhớ, tên đó đúng là người Ý, không hổ là đại ca. Nói đến đây, cậu ta chợt nhớ ra điều gì đó. Đúng rồi, đại ca, khi em đến nhà tên đó, đồng bọn của hắn đã tới trước rồi. Bức bản đồ này cũng là do em bắt hắn vẽ lại. Nếu bọn chúng tìm thấy trước chúng ta, cướp lại là được. Jin lạnh nhạt nói, chỉ là một băng cướp nhỏ mà thôi. Đúng vậy. Vodka cười nói, Cavane đã bị em giải quyết rồi. Vậy đại ca, chúng ta có nên đi ngay bây giờ không? Chờ đến khi trời tối, ánh đèn trong nhà hát dần tối xuống, tiếng nhạc vang lên, Jin chuyển ánh mắt về phía sân khấu, đến tháp Tokyo. Mặc dù em không hiểu tại sao, Vodka nhỏ giọng lẩm bẩm, nhưng em nghe theo đại ca. Cùng lúc đó, Kudo Shinichi, người có vẻ ngoài là học sinh lớp 1 tiểu học, nhưng thực chất lại mang linh hồn của một học sinh trung học, hiện đang dùng tên giả Edogawa Conan, khóe miệng khẽ giật khi nhìn mấy học sinh tiểu học chính hiệu bên cạnh. Bọn trẻ đang giơ tờ giấy nhặt được có vẽ những hình kỳ lạ, hào hứng ồn ào đòi thành lập đội thám tử nhí. Conan mệt mỏi thở dài, rốt cuộc tại sao cậu lại phải lẫn vào một đám trẻ con thế này chứ? Nhưng những hình vẽ trên tờ giấy kia, dường như thật sự có ý nghĩa nào đó. Nghĩ vậy, cậu giật lấy tờ giấy từ tay Kojima Genta, quan sát vài lần, rồi chỉ vào hình trên cùng trông giống một cây kem bị úp ngược. Nhìn hình trên cùng này đi, có phải trông giống thứ gì đó mà chúng ta từng thấy ở đâu rồi không? Mấy đứa trẻ ngơ ngác ghé lại gần. Một lát sau, chúng đồng loạt bừng tỉnh. Tháp Tokyo. 3 đứa trẻ cùng quay người lại. Genta lớn giọng nhất, mau lên. Đám trẻ đang hào hứng chỉ nghĩ đến kho báu.
hoàn toàn không chú ý phía sau có 3 người đàn ông mặc đồ đen với dáng vẻ khả nghi đang lén lút bám theo mình. Khi bọn trẻ đi ngang qua một cửa hàng điện máy, những chiếc TV trưng bày bên trong đang phát một bản tin. Tối hôm qua, trong một căn phòng thuộc tòa nhà gần tháp Tokyo, người ta đã phát hiện thi thể của Dino Cavan, thủ lĩnh một băng cướp người Ý. Cảnh sát nghi ngờ hung thủ là những đồng bọn hiện đang bỏ trốn của hắn và đang tiến hành truy bắt, nhưng đến nay vẫn chưa tìm được bất kỳ manh mối nào. Ngoài ra, 15.000 đồng tiền vàng hình lá phong bị chúng cướp đi hiện vẫn chưa rõ tung tích. Trong lúc vô tình tra được nghĩa thật sự của từ euro trong từ điển tiếng Ý, Conan phát hiện tờ giấy này thực chất là một tấm bản đồ kho báu. Từ đó, cậu mới nghiêm túc bắt đầu tìm kiếm manh mối. Thế nhưng, dù nhiều lần suy luận dựa trên hình dạng hay nội dung của các biểu tượng, những con đường tìm được vẫn không thể dẫn chính xác đến vị trí thật sự của số vàng. Bọn trẻ tìm kiếm từ buổi chiều đến hoàng hôn, rồi từ hoàng hôn cho đến khi trời tối hẳn. Tất cả đều mệt đến thở hổn hển, nhưng vẫn không tìm thấy manh mối. Nhiều lần tìm kiếm không có kết quả khiến Conan bắt đầu sốt ruột. Cậu ép mình bình tĩnh lại, đầu óc nhanh chóng vận động, bắt đầu phân tích lại từ đầu, từ tiền được biểu thị bằng từ euro trong tiếng Ý. Giả sử người vẽ tấm bản đồ này là người Ý, vậy thì hình mặt trăng nằm cạnh biểu tượng đầu tiên, hẳn là chỉ. Thì ra là vậy, tớ biết rồi, một ý nghĩ lóe lên trong đầu Conan, khiến cậu phấn khích kêu lớn. Hả? Các thành viên còn lại của đội thám tử nhí tò mò nhìn cậu. Conan cầm tờ giấy trong tay, giọng nói tràn đầy tự tin, chúng ta quay lại nơi xuất phát một lần nữa đi. Nói xong, cậu lập tức quay đầu chạy đi trước. Nếu suy luận của cậu không sai, mặt trăng tượng trưng cho ban đêm. Những hình vẽ phía dưới chỉ có thể nhìn thấy vào ban đêm. Vậy thì đó chính là đèn neon. Đại ca, tại sao chúng ta phải đến đây? Vodka xuống xe theo Jin, ngẩng đầu nhìn tháp Tokyo rồi khó hiểu hỏi người đàn ông bên cạnh. Dino Cavane là người Ý, ở một đất nước xa lạ, nếu muốn đánh dấu đường đi thì ghi nhớ hình dáng của các công trình kiến trúc là cách thuận tiện nhất. Jin giơ tờ giấy trong tay lên, hình đầu tiên chỉ tháp Tokyo, mặt trăng tượng trưng cho ban đêm, còn những hình còn lại. Những mật mã này thực chất là bản đồ kho báu được tạo thành từ những bảng đèn neon nằm cạnh nhau. Giọng nói đột ngột vang lên khiến Jin ngừng lời, hắn nhìn về phía phát ra âm thanh, thấy mấy học sinh tiểu học đang tụ tập với nhau, dường như đang thảo luận điều gì đó. Khi nhìn rõ tờ giấy trong tay một đứa trẻ, Jin khẽ nheo mắt, tờ giấy đó là. Hắn bước vài bước vào chỗ tối, che giấu thân hình rồi quan sát đứa trẻ đang cầm bản đồ. Cậu bé mặc vest trẻ em, đeo một cặp kính lớn và đội mũ bóng chày, ngoại trừ đôi mắt sáng quá mức, cậu hoàn toàn giống một đứa trẻ bình thường. Nhưng nếu Jin không nhìn nhầm, tờ giấy đứa trẻ kia đang cầm giống hệt tờ giấy trong tay hắn. Tại sao mấy học sinh tiểu học này lại có bản đồ giấu số tiền vàng của Cavane? Có chuyện gì vậy, đại ca? Vodka đi bên cạnh hắn, hạ giọng hỏi. Jin giơ tay ngăn Vodka nói tiếp. Đúng lúc này, đứa trẻ đeo kính chỉ vào một tấm biển phía xa, bảng đèn neon thứ hai chính là cái đó. Những đứa trẻ khác phấn khích chạy về hướng ngón tay cậu chỉ. Phía sau bọn trẻ, 3 người đàn ông mặc đồ đen cũng lập tức bám theo. Đồng bọn của Cavane. Khóe môi Jin khẽ nhếch lên, thú vị đấy. Bám theo, Jin và Vodka theo sát mấy học sinh tiểu học cùng 3 người đàn ông mặc đồ đen suốt dọc đường. Họ nhìn đứa trẻ đeo kính dẫn mọi người lần lượt tìm ra địa điểm tương ứng với từng biểu tượng, cho đến khi đến được nơi cuối cùng cất giấu số tiền vàng. Jin khẽ nhướng mày, hứng thú đối với đứa trẻ kia càng lúc càng lớn. Chỉ là một học sinh tiểu học, nhưng lại có khả năng suy nghĩ nhạy bén đến vậy. Đại ca, tiếp theo thì sao? Vodka chỉ vào đám trẻ đang chạy đến bờ sông. Chẳng lẽ giống như đám nhóc đó đoán, số tiền vàng thật sự nằm dưới sông sao? Không. Jin liếc nhìn ánh đèn neon trên cây cầu lớn phía xa rồi chuyển ánh mắt sang tòa nhà bỏ hoang bên cạnh. Sau một thoáng suy nghĩ, hắn nói, chúng ta lên trên trước. Nói xong, hắn xoay người đi về phía tòa nhà. Tên nhóc này, hẳn cũng có thể tìm thấy. Khóe môi Jin nhẹ nhàng cong lên. Trên tầng làm gì có cá. Vodka vừa lẩm bẩm vừa đi theo Jin vào trong tòa nhà. Sau đó, cậu ta nhìn thấy vị đại ca anh minh thần võ mà mình luôn đi theo bước lên cầu thang, quan sát xung quanh rồi nhìn ra cửa sổ. Jin giơ tờ giấy về phía bên ngoài, lùi lại vài bước, tiếp tục nhìn quanh, cuối cùng ngẩng đầu lên, dưới ánh sáng mờ tối, có thể lờ mờ nhìn thấy vài túi đồ đang treo trên trần nhà. Jin bước đến bên cửa sổ, đưa tay chạm vào một thứ gì đó, chỉ nghe một tiếng leng keng, một đồng tiền vàng rơi xuống sàn, dùng dây thừng treo tiền vàng trên trần nhà, cũng khá thông minh đấy, Cavan. Jin thấp giọng nói, đại ca đúng là thần. Vodka nói rồi định ra tay lấy số tiền vàng xuống. Không ngờ lại tìm được dễ dàng như vậy. Chờ đã. Jin nghiêng tai lắng nghe một lúc rồi ra hiệu cho Vodka trốn đi trước. Thân hình 2 người lập tức ẩn vào bóng tối. Vài phút sau, tiếng trò chuyện của trẻ con truyền đến. Mấy học sinh tiểu học leo lên tầng trên. Khi đứa trẻ đeo kính nhìn quanh, cậu đột nhiên sững lại, khẽ động mũi rồi nghi hoặc lẩm bẩm, mùi thuốc lá sao? Tuy nhiên, tiếng than phiền của những người bạn khiến cậu tạm gác nghi ngờ trong lòng. Conan tự tin mỉm cười rồi chỉ dẫn mọi người,
thử nhìn ra ngoài từ cửa sổ này đi, về phía dòng sông ấy. Duyên khẽ nheo mắt. A, đám trẻ nằm sấp bên cửa sổ lập tức hiểu ra, ánh đèn trên cầu phản chiếu xuống mặt nước, tạo thành hình con cá. Mắt cá chính là ánh đèn của tòa nhà phía trước. Conan cầm tấm bản đồ, vừa đối chiếu với cảnh vật ngoài cửa sổ vừa lùi về phía sau, có lẽ vị trí của kho báu chính là ở. Một tiếng leng keng trong trẻo vang lên. Conan vô tình dẫm phải đồng tiền vàng vừa rơi xuống lúc trước. Ngay sau đó, mấy học sinh tiểu học thuận lợi phát hiện ra nơi cất giấu số tiền vàng. Tin tức tìm được kho báu khiến cả đám trẻ vui mừng đến mức mặt mày rạng rỡ. Đáng tiếc, 4 học sinh tiểu học còn chưa kịp vui được bao lâu thì những đồng bọn của Dino Cavane vẫn luôn bám theo chúng đã xuất hiện, trói cả đám lại rồi ném sang một bên. Diên nhìn mấy đứa trẻ bên cạnh Conan bắt đầu khóc lóc. Chỉ riêng tên nhóc đeo kính kia vẫn vô cùng bình tĩnh. Nhân lúc ba người nọ không chú ý, cậu dẫn mọi người lợi dụng sợi dây thừng, hợp sức làm những túi tiền vàng treo trên trần rơi xuống, nặng nề đập trúng ba người đàn ông mặc đồ đen. Sau khi thoát khỏi nguy hiểm, mấy đứa trẻ lập tức chạy khỏi đó. Jin đứng bên cửa sổ, nhìn bóng dáng những học sinh tiểu học đang chạy về phía đồn cảnh sát rồi lấy điện thoại di động ra, thực hiện một cuộc gọi. Các người có thể tới đây rồi, nhanh lên. Sau đó, hắn xoay người, liếc nhìn ba kẻ đang bị chôn trong đống tiền vàng rồi nói với Vodka, giải quyết đi. Vodka nhếch miệng cười, rút súng ra. Cái gì? Ba người đó bị giết rồi sao? Conan kinh ngạc hỏi. Ừ, đúng vậy. Thanh tra Migrody cùng cảnh sát đến hiện trường, sắc mặt vô cùng nghiêm túc. Khi chúng tôi tới nơi, số tiền vàng đã biến mất, cả ba người đều bị bắn trúng giữa trán, trên người họ vẫn còn hơi ấm, chứng tỏ họ mới bị sát hại cách đó không lâu. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Kết quả này hoàn toàn nằm ngoài dự đoán của Conan, rốt cuộc ai đã giết ba người đó, hơn nữa, còn có thể mang toàn bộ số tiền vàng đi trong một khoảng thời gian ngắn như vậy. Chẳng lẽ hung thủ đã bám theo họ suốt dọc đường? Hay là... Conan đột nhiên rùng mình. Mùi thuốc lá cậu ngửi thấy khi vừa lên tầng. Chẳng lẽ lúc đó hung thủ đã có mặt ở đó rồi sao? Kẻ đó có thể che giấu bản thân một cách hoàn hảo, không để bất cứ ai phát hiện ra. Rốt cuộc người đó là ai? Tác giả có lời muốn nói, cảm ơn mọi người đã kiên nhẫn đọc hết phần này. Cốt truyện lần này hình như có tên là vụ án bản đồ mật mã thành phố hay gì đó tương tự. Đương nhiên, nội dung đã được thay đổi đôi chút. Jin, bánh rừng đen của quán cà phê này ngon lắm. Trong quán cà phê sáng sủa và sạch sẽ, thiếu nữ hào hứng giới thiệu món bánh ngọt mình yêu thích với thiếu niên ngồi đối diện. Em vô tình phát hiện ra quán này sau giờ học đấy. Thiếu niên đối diện chống cằm bằng một tay. Mái tóc dài màu bạc ánh vàng buông trên vai, vẻ mặt không mấy hứng thú. Cho nên cô kéo tới đây từ sáng sớm chỉ vì chuyện này sao? Thiếu nữ cười khúc khích, đôi mắt sáng cong thành hai vầng trăng non. Sáng nay tôi đột nhiên rất muốn ăn. Vừa hay anh tới Tokyo, dù thế nào cũng phải để anh nếm thử chứ. Câu đầu tiên mới là nguyên nhân thật sự. Thiếu niên liếc cô một cái, đôi mắt xanh sẫm tràn đầy vẻ khinh thường. Này! Thiếu nữ phồng má, anh không cảm ơn lòng tốt của tôi thì thôi, còn dám chế giễu tôi, cẩn thận lần sau anh quay lại, tôi không tiếp đón anh nữa đấy, đồ mặt lạnh đáng ghét. Được. Thiếu niên trả lời dứt khoát, nâng tách cà phê lên nhấp một ngụm. Mái tóc rủ xuống che khuất vẻ trêu chọc trong mắt hắn. Anh! Thiếu nữ trợn tròn mắt. Thiếu niên ung dung đặt tách xuống rồi ngẩng đầu. Tôi nói đùa thôi. Cô gái lập tức hóa thành một con khủng long bạo chúa, sau lưng như bùng lên ngọn lửa dữ dội. Đồ đáng ghét. Trêu chọc tôi vui lắm đúng không? Đương nhiên. Thiếu niên nhìn cô gái đối diện, đôi mắt xanh sẫm thoáng hiện ý cười nhàn nhạt. Thiếu nữ tức giận. Vì cơn giận, đôi mắt ấy càng trở nên sáng ngời, con ngươi xanh thẳm tựa những viên thủy tinh dưới ánh mặt trời, phản chiếu ánh sáng rực rỡ như kim cương, đặc biệt trong trẻo. Đôi mắt như vậy, hắn không bao giờ có thể nhìn thấy nữa. Đại ca. Vodka nhìn người đàn ông vẫn luôn thất thần quan sát ven đường qua cửa kính ô tô. Cậu ta nhìn theo tầm mắt của hắn, chỉ thấy một quán cà phê bình thường, cũng không nhận ra bất kỳ người quen nào, vì vậy không khỏi khó hiểu lên tiếng. Diên lấy lại tinh thần, hơi cúi đầu châm điếu thuốc vẫn đang ngậm trong miệng. Có chuyện gì? Anh. Vodka muốn nói rồi lại thôi. Trông tâm trạng đại ca có vẻ không tốt, lúc này tốt nhất vẫn nên giữ im lặng. Cậu ta lắc đầu, không có gì. Duyên phả ra một làn khói, lại liếc nhìn quán cà phê kia. Hắn đang định bảo Vodka lái xe thì ánh mắt chợt dừng trên màn hình lớn của một tòa nhà bên cạnh. Nữ MC đang phát một bản tin mới nhất bằng giọng nói rõ ràng, theo nguồn tin đáng tin cậy, sáng nay, trên một chuyến tàu Shinkansen khởi hành từ Tokyo đến Kyoto đã xảy ra một vụ khủng bố có chủ đích. Một quả bom phát nổ trên không trung phía trên tàu Shinkansen. Rất may, không có thương vong về người. Hiện tại, cảnh sát đã bắt giữ các đối tượng gây án. Hình ảnh trên màn hình lớn chuyển sang hiện trường. Gương mặt của cảnh sát, tội phạm và những người chứng kiến lần lượt xuất hiện. Vodka đột nhiên nói, đại ca, hai kẻ này hình như chính là những tên mạo danh chúng ta, lợi dụng danh nghĩa của tổ chức để lừa đảo. Tiếc là cảnh sát đã ra tay trước một bước. Jin tùy ý đáp một tiếng.
Khi nhìn thấy mấy đứa trẻ thoáng qua trên màn hình, hắn khẽ nheo mắt lại. Nếu hắn nhớ không nhầm, những đứa trẻ này chính là nhóm học sinh tiểu học đã phát hiện ra số tiền vàng mà Dino Cavan cất giấu. Trong số đó còn có tên nhóc đeo kính với đôi mắt đặc biệt sáng ngời kia. Chỉ là trùng hợp sao? Chiều chủ nhật, sau khi hoạt động cùng đội thám tử nhí kết thúc, Conan trở về văn phòng thám tử Mori, nơi cậu đang tạm thời sống nhờ như thường lệ. Nhưng ở trước cửa, cậu nhìn thấy một nữ sinh trung học đang do dự, dường như không biết có nên nhấn chuông cửa hay không. Tại sao chị không vào trong? Chị đến văn phòng này vì có chuyện cần giúp đỡ, đúng không? Conan hỏi. Cô gái do dự một lát, cuối cùng vẫn bước vào. Tôi tên là Akagi Ryoko. Thật ra, tôi muốn nhờ ngài giúp tìm một người. Ngồi trên ghế sofa, cô gái lấy ra một tấm ảnh, đưa cho Mori Kogoro đang ngồi đối diện. Đây là ảnh của cậu ấy. Trong ảnh là một thiếu niên mặc đồng phục trung học. Gương mặt vô cùng quen thuộc, rõ ràng chính là Kudo Shinichi trước khi bị teo nhỏ. Hả? Đây chẳng phải là mình sao? Conan khó hiểu nghĩ. Nhưng mình không nhớ đã từng quen cô gái này. Câu nói tiếp theo của Akagi Ryoko lại chẳng khác nào một quả bom được ném xuống. Trước đây, chúng tôi từng hẹn hò với nhau. Hả? Conan, Moriran và Mori Kogoro đồng loạt kinh ngạc. Moriran, cô bạn thanh mai trúc mã của Shinichi, lập tức trở nên lắp bắp. Cậu và Shinichi từng hẹn hò sao? Chắc chắn là chị nhầm ở đâu đó rồi. Kudo Shinichi trong hình dáng một học sinh tiểu học liên tục xua tay, cố tìm lý do giải thích. Chẳng hạn như hai người chỉ có ngoại hình giống nhau thôi. Tuyệt đối không thể nhầm được. Hai tay cô gái siết chặt vạt váy, bởi vì tôi và Shinichi đã tiến triển đến mức hôn nhau rồi. Lừa người. Conan thầm kêu lên trong lòng, cậu hoàn toàn không quen cô nữ sinh này. Conan lén liếc nhìn Gian, lập tức nhận ra sắc mặt cô đã trở nên u ám, không ổn rồi. Hình như Gian hiểu lầm thật rồi. Sau đó, Conan bị Moriran cưỡng ép kéo đến nhà Akagi Ryoko. Có thể Shinichi sẽ đến nhà cô ấy, đúng không? Mọi người cùng đi thì có thể bắt được Shinichi tại trận. Vừa nói, Ran vừa tung một cú đá ngang. Sức mạnh ấy có lẽ đủ để đá gãy một nửa cây cột điện dưới tầng. Nhìn Gian đang nổi giận đùng đùng, mang dáng vẻ không tìm thấy Shinichi thì nhất quyết không bỏ qua. Conan toát một giọt mồ hôi lạnh. Ban đầu, cậu còn tưởng đây chỉ là trò đùa dai của cô gái, nhưng sau khi đến nơi, Conan mới phát hiện sự việc không đơn giản như vậy. Ngôi nhà cô gái đưa họ tới thực chất là nhà của Akagi Hideo, cầu thủ chủ lực tài năng của đội Tokyo Spirits, hiện đang tham gia trận chung kết cúp chủ nhật. Khi cô gái đến nhà Hideo để làm bữa sáng cho em trai cậu ấy là Akagi Mamoru, cô phát hiện Mamoru đã biến mất. Trên bàn có để lại thư cầu cứu của cậu bé, đồ đạc trong phòng bị lục lọi, ngay cả ổ khóa cửa cũng có dấu vết bị cậy phá. Kẻ bắt cóc dùng Mamoru để uy hiếp Akagi Hideo, yêu cầu cậu phải cố tình thua trận đấu hôm nay. Không còn cách nào khác, cô gái đành dùng tên giả Akagi Ryoko đến văn phòng thám tử Mori với hy vọng tìm được Kudo Shinichi giúp đỡ. Nói cách khác, đây là một vụ bắt cóc ổ. Nhân lúc Gian không chú ý, Conan lẻn vào nhà vệ sinh, sử dụng nơ biến đổi giọng nói để gọi điện cho Ryoko, yêu cầu cô kể lại toàn bộ những thông tin mình biết. Sau khi có được thông tin, Conan nhanh chóng phân tích mọi chuyện trong đầu. Nhưng cậu không ngờ rằng vì khoảng cách quá gần, trong lúc gọi điện lại vô tình để lộ sơ hở trước Gian, người vẫn luôn một lòng tìm kiếm Shinichi. Ran đã biết lúc này Shinichi đang ở ngay trong căn nhà này. Conan cười khổ, so với vụ án này, có lẽ Ran còn phiền phức hơn. Tránh khỏi sự tìm kiếm của Ran, Conan quay lại phòng ngủ của Mamoru. Căn phòng bị lục tung lên. Cách chân cậu không xa còn có một chiếc hộp máy chơi game trống không. Nhưng một đứa trẻ bị bắt cóc tại sao lại mang theo máy chơi game? Conan cẩn thận quan sát lại bức thư cầu cứu Mamoru để lại, cuối cùng phát hiện ra điểm đáng ngờ. Cậu sử dụng giọng của Shinichi gọi điện cho Ryoko và biết được Uemura Naoki, bạn thân của Akagi Hideo, đang sống gần khu vực này. Naoki cũng thường xuyên tới đây chơi trò chơi điện tử cùng Mamoru. Vì bị thương ở chân nên Uemura Naoki không thể tham gia trận đấu, hiện đang ở nhà dưỡng thương. Conan suy đoán hung thủ là người quen gây án, đồng thời cố tình ngụy tạo hiện trường thành dáng vẻ có kẻ lạ đột nhập. Dựa vào điểm đáng ngờ trong bức thư cầu cứu, Conan mạnh dạn suy luận rằng kẻ bắt cóc chính là Uemura Naoki, đồng thời Mamoru có lẽ đang ở nhà của Naoki. Ba người nhanh chóng chạy đến nhà Uemura Naoki, quả nhiên phát hiện Mamoru đang chơi trò chơi điện tử ở đó. Uemura Naoki không thực sự có ý định làm hại Mamoru. Cậu ta chỉ muốn Akagi Hideo thua trận, bởi vì dù bản thân có cố gắng đến đâu, Naoki vẫn không thể vượt qua Hideo, người được mọi người gọi là thiên tài. Hơn nữa, chấn thương ở chân khiến Naoki không thể tham gia thi đấu cũng là do Hideo vô tình gây ra trong lúc tập luyện. Nhiều nguyên nhân chồng chất khiến Naoki nảy sinh sự bất mãn mãnh liệt với Hideo. Mang theo oán hận trong lòng, cậu ta đã nghĩ ra cách dùng em trai để uy hiếp Hideo. Vụ án được phá giải thuận lợi, mọi chuyện cũng đã được giải quyết. Nhưng không hoàn toàn như vậy. Cuối cùng, cô gái nói ra sự thật. Trong lúc cấp bách,
Cô chỉ muốn dùng thân phận bạn gái để thu hút sự chú ý của Kudo Shinichi, khiến cậu đồng ý giúp mình tìm Mamoru để dập tắt cơn giận của Ran. Cô gái không chút do dự nói cho Ran biết số điện thoại mà Shinichi đã dùng để liên lạc với cô. Chỉ cần gọi vào số đó là có thể tìm thấy Shinichi. Không được, điện thoại đang ở ngay trong cặp sách của cậu. Nhân lúc mọi người không chú ý, Conan lặng lẽ chạy ra ngoài. Điện thoại trong ba lô quả nhiên lập tức đổ chuông. Conan không chút do dự, cắm đầu cắm cổ chạy đi. Điện thoại trong cặp vẫn không ngừng vang lên, còn Ran thì đuổi sát phía sau. Cậu phải ngắt cuộc gọi mới được, nếu không chắc chắn sẽ bị phát hiện. Nếu Ran phát hiện ra thân phận thật của cậu, vị thám tử trung học chưa bao giờ cảm thấy gấp gáp đến vậy. Chạy đến góc khuất của một tòa nhà, Conan tranh thủ khoảng thời gian ngắn ngủi, thò tay vào cặp, tắt cuộc gọi. Cậu vừa thở phào nhẹ nhõm thì giọng Ran đã vang lên, "Shinichi, cậu đang ở đó, đúng không?" "Nguy rồi." Ran bước về phía góc tường nơi Conan đang ẩn nấp, "Tớ sẽ không để cậu chạy thoát nữa đâu, Shinichi. Tại sao cậu lại ở trong nhà cô gái đó? Cô gái tên Ryoko kia rốt cuộc là ai chứ?" Càng nói, giọng Ran càng mang theo vẻ tủi thân. "Này, cô gái đó không? Không phải." Conan sử dụng giọng của Shinichi, lắp bắp giải thích. "Cứ tiếp tục như vậy, thân phận của cậu sẽ bị bại lộ mất. Phải làm sao đây?" Đúng lúc Conan đang sốt ruột, xe của tiến sĩ Agasa xuất hiện. Nhìn ánh đèn pha phía trước xe, trong đầu Conan chợt lóe lên một ý tưởng. Có cách rồi. Bởi Shinichi vẫn không chịu xuất hiện, Ran cảm thấy vô cùng tủi thân. Đôi mắt cô ngấn lệ khi ngẩng đầu lên. Trên bức tường của tòa nhà phía trước, bóng dáng quen thuộc của Shinichi xuất hiện. "Đừng khóc, Ran. Tớ vô tội, cho nên cậu đừng khóc nữa." Conan đứng trên một viên gạch để cái bóng của mình dưới ánh đèn trông giống chiều cao của một học sinh trung học. Cậu cảm thấy hai má mình hơi nóng lên. "Nếu khiến cậu khóc, tớ sẽ rất khó xử." Nói xong câu đó, Conan nhanh chóng trốn vào xe của tiến sĩ Agasa. Khi Ran đuổi tới, tiến sĩ Agasa chỉ về phía sau. Shinichi đỏ mặt rồi chạy về phía đó. Ran không hề nghi ngờ, lập tức đuổi theo. Một lát sau, Conan ló đầu ra từ ghế sau. "Bác nói nhiều quá đấy, tiến sĩ Agasa nhe răng cười, khởi động xe. "Tùy cháu nói sao cũng được." Không ai trong số họ nhận ra rằng ở phía bên kia đường, một chiếc Porsche 356 ampe màu đen đang đỗ tại đó. Phía sau cột điện cách đó không xa, người đàn ông mặc áo khoác đen bóp tắt điếu thuốc trong tay, ném xuống đất rồi dẫm lên. Không ngờ lại gặp được một niềm vui bất ngờ ở đây. Thám tử Kudo Yin, một người phụ nữ có mái tóc ngắn màu nâu trà, trên người mặc áo blouse trắng dùng khi làm việc trong phòng nghiên cứu. Bắt máy. "Anh có chuyện gì?" Không biết người ở đầu dây bên kia đã nói gì, cô khẽ nhíu mày. "Anh hỏi chuyện này để làm gì?" "Đây là thông tin tuyệt mật." Sau một thoáng do dự, cô gái lên tiếng, "Tôi biết rồi, để tôi tìm giúp anh rồi." Cô mở máy tính xách tay trên bàn làm việc, ánh mắt lướt qua một danh sách tên người. "Kudo Shinichi, đúng không? Tìm thấy rồi." Trạng thái là không rõ. Ngoại trừ cậu ta, tất cả những người đã dùng loại thuốc đó đều được xác nhận là đã tử vong. Chỉ có Kudo Shinichi mất tích. "Vậy sao?" Jin ngồi ở ghế lái, bình thản đáp, "Đổi trạng thái thành đã tử vong đi." Sherry: "Cái gì?" Cô là người nghiên cứu loại thuốc đó, hẳn cũng hiểu được điều gì đó. Làm như vậy sẽ giúp cô thuận lợi nghiên cứu hơn, cũng không cần lo tổ chức can thiệp. Jin nói vào điện thoại, một bên khóe môi khẽ nhếch lên. "Tại sao anh phải làm như vậy, Yin? Chuyện đó cô không cần quan tâm. Nói chung, hãy che giấu việc thám tử Kudo vẫn còn sống." Bên tai hắn dường như lại vang lên giọng nói không ngừng gọi tên mình. Jin cụp mắt xuống. "Khi có cơ hội, tôi sẽ nói cho cô biết nguyên nhân." Sau khi tạm biệt Genta và mọi người, Conan một mình đi trên con đường trở về văn phòng thám tử Mori. Trời đã tối hẳn, ánh đèn đường ven phố trở thành nguồn sáng duy nhất giữa màn đêm. Nếu là một người nhát gan, e rằng đã sợ hãi đến mức không dám tiếp tục bước về phía trước. Thế nhưng Edogawa Conan, một học sinh lớp 1 mang linh hồn của thám tử trung học, hoàn toàn không hề sợ hãi. Thật tình, rõ ràng chỉ là mấy học sinh tiểu học, tại sao lại nhiệt tình với hoạt động thám tử đến vậy chứ? Thám tử đâu phải nghề mà mấy đứa trẻ đó muốn làm là có thể làm được. Không biết rốt cuộc bọn chúng có hiểu chuyện này hay không nữa. Conan ngáp một cái. Từ sau khi biến thành trẻ con, thể lực của cậu thật sự không thể so sánh với trước kia. Khi đi đến một đoạn đường không có đèn chiếu sáng, Conan đột nhiên nghe thấy tiếng bước chân từ phía sau. Trong lòng lập tức dâng lên cảnh giác, cậu nhanh chóng tăng tốc. Thế nhưng tiếng bước chân kia vẫn không nhanh không chậm bám theo phía sau. Đáng ghét, không thể cắt đuôi được. Kẻ đó rốt cuộc là ai? Conan âm thầm nghiến răng. Nếu dù thế nào cũng không thể cắt đuôi được đối phương, vậy thì... Cậu đột ngột quay người lại. Khi nhìn thấy kẻ đang đứng phía sau, đôi mắt Conan lập tức mở lớn. Lại gặp nhau rồi. Thám tử Kudo. Người đàn ông toàn thân mặc đồ đen, vành mũ che khuất hơn nửa khuôn mặt, mái tóc dài màu bạc ánh vàng buông xuống sau lưng. Chính là kẻ đã khiến cơ thể cậu teo nhỏ. Người đàn ông áo đen bí ẩn kia.
Hắn đã phát hiện ra thân phận của cậu sao? Tại sao lại như vậy? Conan nhìn nụ cười lạnh lẽo nơi khóe môi người đàn ông. Hắn rút một khẩu súng từ trong ngực áo, nòng súng đen ngòm chĩa thẳng vào cậu. Conan muốn chạy trốn, nhưng cơ thể lại trái ngược hoàn toàn với ý chí, cứng đờ tại chỗ, không thể nhúc nhích. Lần trước cậu may mắn thoát chết. Lần này, người đàn ông cười lạnh, bóp cò súng. A! Conan đột ngột bật dậy, há miệng thở dốc từng hơi, cậu vội vàng quan sát xung quanh, nhận ra đây là căn phòng mình đang ngủ nhờ tại văn phòng thám tử Mori, thì ra chỉ là mơ. Conan thở phào nhẹ nhõm, chỉ cảm thấy sau lưng đã ướt đẫm mồ hôi lạnh, đến tận bây giờ, cậu vẫn chưa tìm được bất kỳ manh mối nào về những người áo đen kia. Nếu cứ tiếp tục như vậy, đến bao giờ cậu mới có thể khôi phục cơ thể ban đầu? Chẳng lẽ cậu phải sống cả đời dưới thân phận một học sinh tiểu học sao? Bình tĩnh lại đi, Kudo Shinichi. Đây chỉ là tạm thời mà thôi. Cậu nhất định sẽ tìm ra những người áo đen bí ẩn đó, đưa tất cả bọn chúng ra trước pháp luật. Trong căn phòng tối mờ, bóng dáng nhỏ bé ngồi trên giường. Đôi mắt sáng ngời của cậu tràn đầy quyết tâm kiên định. Ran, bên này. Trước cửa nhà hát, cô hai của tập đoàn Suzuki Sonoko, từ xa đã nhìn thấy Moriran và Conan nên lập tức vẫy tay về phía hai người. Xin lỗi, Sonoko, bọn tớ đến muộn rồi. Ran kéo Conan chạy nhanh vài bước, đến trước mặt Suzuki Sonoko. Không sao đâu, tớ cũng chỉ vừa đến thôi. Sonoko lập tức khoác lấy cánh tay Ran, ánh mắt liếc sang Conan đang đứng bên cạnh cô, nhắc mới nớ, tấm vé tớ đưa cho cậu là để cậu đi xem cùng Shinichi cơ mà. Tại sao tên nhóc này lại đi theo? Vở Opera Force đấy, cậu nhóc có hiểu nổi không? Thật xin lỗi vì đã khiến chị phải lo lắng. Conan không nói nên lời, thầm nghĩ. Shinichi gọi điện nói đột nhiên có vụ án cần giải quyết. Ran đáp, bố tớ cũng ra ngoài rồi, tớ không yên tâm để Conan ở nhà một mình. Thôi được rồi, chúng ta vào trong đi. Vở diễn sắp bắt đầu rồi. Sonoko vốn cũng chỉ thuận miệng phàn nàn, sau đó kéo tay Ran đi vào nhà hát. Conan cũng bước theo hai người, nhưng mới đi được vài bước, cậu đột nhiên cảm nhận được điều gì đó, lập tức quay đầu lại. Trong khoảnh khắc ấy, đôi mắt Conan mở lớn, một chiếc Porsche 356 ampe màu đen đang đỗ bên đường. Hai người đàn ông áo đen bước xuống xe. Một người có mái tóc dài màu bạc ánh vàng, vành mũ cùng tóc mái che khuất hơn nửa khuôn mặt. Người còn lại có thân hình hơi mập, đeo kính râm màu đen. Hai người đó là... Không thể nhầm được. Chính là hai người áo đen mà cậu từng gặp. Tại sao họ lại xuất hiện ở đây? Conan. Gian phát hiện đứa trẻ bên cạnh không theo kịp nên quay đầu lại. Thấy Conan đang đứng trước cửa, không biết nhìn về phía nào, cô liền quay lại nắm lấy tay cậu, đột nhiên đứng ngẩn ra làm gì vậy? Cẩn thận đừng để bị lạc nhé. Ran. Không thể để bọn chúng phát hiện ra Gian. Nếu thân phận của cậu bị bại lộ, Ran cũng sẽ bị cuốn vào nguy hiểm. Conan lập tức nở một nụ cười ngây thơ. Vâng, em sẽ ngoan ngoãn đi theo Rani-chan. Vào khoảnh khắc cuối cùng trước khi bước vào nhà hát, Conan quay đầu nhìn lại, hai người đàn ông áo đen đang hòa vào dòng người. Nhìn phương hướng của họ, dường như cũng đang đi về phía nhà hát. Chẳng lẽ bọn chúng thật sự đến đây để xem opera? Hay là... Nếu có thể tránh khỏi Gian và tìm hiểu rõ mục đích của hai người đó. Conan vẫn luôn âm thầm chú ý đến hai người áo đen. Cậu nhìn họ ngồi xuống vị trí của mình, thỉnh thoảng lại trò chuyện vài câu, đầu óc nhanh chóng hoạt động. Có cách nào nghe được cuộc trò chuyện của bọn chúng thì tốt. Có rồi, Conan nhảy khỏi ghế, em đi vệ sinh. Nói xong, cậu lập tức chạy đi. Lúc này, vở opera đã bắt đầu được một lúc. Ran cũng không quá để ý, chỉ dặn Conan chú ý an toàn và nhanh chóng quay lại. Sau khi nhận được lời đáp của cậu, cô tiếp tục tập trung vào sân khấu. Conan lấy kẹo cao su từ trong túi ra, bỏ vào miệng nhai vài lần. Đồng thời, cậu tháo kính xuống, vặn thiết bị nghe lén cỡ nhỏ được giấu ở phần cuối gọng kính, đặt nó vào trong miếng kẹo cao su rồi giấu trong lòng bàn tay. Sau khi chuẩn bị xong tất cả, Conan giả vờ như đang tìm kiếm thứ gì đó, lặng lẽ tiến lại gần vị trí của hai người áo đen. Hanako, cậu ở đâu vậy? Conan tùy tiện nghĩ ra một cái tên rồi vừa gọi vừa giả vờ vô tình đi đến bên cạnh chỗ ngồi của hai người. Duyên chú ý đến bóng dáng đứa trẻ, lặng lẽ nhướng mày. Nếu không phải mấy ngày trước vừa phát hiện ra thân phận thật của tên nhóc này, ai có thể ngờ rằng một học sinh tiểu học với vẻ mặt ngây thơ đang đi tìm người lại chính là vị thám tử trung học nổi tiếng kia. Hanako. Conan đặt một tay lên chiếc ghế vodka đang ngồi, nhanh chóng dán miếng kẹo cao su trong lòng bàn tay xuống phía dưới. Sau đó, cậu vẫn giữ nguyên dáng vẻ tìm người. Hanako, mau ra đây đên. Nhóc con, tránh ra. Vodka hạ giọng quát. Conan ngẩng mặt lên. Chú ơi, chú có nhìn thấy Hanako không? Cháu tìm khắp nơi mà vẫn không thấy cô ấy. Duyên nhìn rõ động tác vừa rồi của Conan, trong lòng hơi bất ngờ. Tên nhóc này vừa gắn thứ gì đó xuống ghế của vodka. Có lẽ là một thiết bị nghe lén. Không ngờ cậu ta lại chủ động tiếp cận bọn họ. Vodka cau mày, xua đuổi đứa trẻ. Hanako gì chứ? Tôi không nhìn thấy. Đi chỗ khác tìm đi, nhóc con.
Conan giả vờ sợ hãi, vội vàng chạy đi. Đứa trẻ quay lưng lại với hai người, siết chặt nắm tay, quá thuận lợi. Như vậy, cậu có thể biết được bọn chúng đang nói chuyện gì rồi. Jin chuyển ánh mắt về phía sân khấu, khóe môi khẽ cong lên thành một độ cong khó nhận thấy. Conan không quay trở lại chỗ ngồi của mình mà rời khỏi khán phòng, tìm một góc yên tĩnh rồi bật tai nghe trên kính. Đại ca, mau nhìn kìa, vóc dáng của nữ diễn viên đó đẹp thật đấy. Đó là giọng của người đàn ông vừa quát đuổi cậu. Âm thanh truyền tới khá rõ ràng, chỉ có điều nội dung. Khóe miệng Conan khẽ giật, nhưng cậu vẫn tiếp tục chăm chú lắng nghe. Gương mặt cũng không tệ, vẫn là giọng người đàn ông đó. Người đàn ông tóc dài màu bạc được gọi là đại ca vẫn chưa lên tiếng. Đại ca thấy thế nào? Người đàn ông kia vẫn tiếp tục hỏi. Câm miệng, vodka. Có lẽ bị hỏi đến mất kiên nhẫn, người đàn ông kia cuối cùng cũng lên tiếng, giọng nói lạnh lẽo. Nhưng nhờ vậy, Conan đã biết được tên của một trong hai người. Vodka. Conan lẩm bẩm, vodka chẳng phải tên một loại rượu sao? Có người lại dùng tên rượu làm tên gọi à? Kỳ lạ thật. Hai người im lặng được một lúc, vodka lại lên tiếng, đại ca, còn bao lâu nữa mới xong? Chờ thêm 10 phút. Giọng của người được gọi là đại ca vang lên. 10 phút, vở Opera Faust mới diễn chưa đến một nửa. Dù thế nào cũng không thể kết thúc trong 10 phút, vì vậy 10 phút này rõ ràng không phải chỉ thời gian tan cuộc. Vậy nó ám chỉ điều gì? Chẳng lẽ hai người này có chuyện gì cần làm ở đây? Đúng lúc đó, gần đó vang lên tiếng bước chân vội vã. Một người đàn ông cầm chiếc cặp da nhỏ đi ngang qua chỗ Conan đang đứng. Cậu ló đầu nhìn thử, thấy người kia bước vào nhà vệ sinh cách đó không xa. Kỳ lạ thật. Mang theo một chiếc cặp đến xem opera, hơn nữa còn không phải phụ nữ. Tên đó thật sự sẽ tới sao? Giọng vodka trong tai nghe kéo sự chú ý của Conan trở lại. Trừ khi hắn không muốn giữ chức vụ của mình nữa. Tiếp theo là giọng của người đàn ông được gọi là đại ca. Tôi đã bảo hắn đến nhà vệ sinh gặp cậu sau khi vở diễn bắt đầu 1 tiếng. Bây giờ cậu nên đi rồi. Đại ca, tại sao lại chọn nhà vệ sinh làm địa điểm giao dịch? Vodka hỏi. Nhà vệ sinh? Người đàn ông vừa đi qua. Cậu không đi sao? Jin hỏi. Được rồi, em đi là được. Sau đó là tiếng ghế bị kéo ra cùng tiếng bước chân dần đi xa. Conan quan sát xung quanh, phát hiện bên ngoài nhà vệ sinh có một chiếc thùng rác, cách đó không xa còn có một góc khuất. Sau một thoáng suy nghĩ, cậu lặng lẽ trốn sau thùng rác. Cậu muốn biết rõ rốt cuộc những kẻ đó định làm gì. Không lâu sau, người đàn ông tên Vodka đi tới rồi bước vào nhà vệ sinh. Conan chờ thêm một lúc, sau đó tiến sát tới cửa, dướn cổ lắng nghe. Bên trong truyền ra tiếng trò chuyện trầm thấp. Nếu tập trung tinh thần, cậu vẫn có thể nghe được một vài câu. Đã mang đồ tới chưa? Đó là giọng một người đàn ông xa lạ, hẳn là người vừa đi ngang qua đây. Đương nhiên, tiền đâu? Đây là giọng Vodka. Ở đây, giọng người đàn ông kia thoáng do dự. Jin. Không có mặt sao? Jin. Đó là ai? Giao dịch với ông không cần đại ca phải đích thân ra mặt. Vodka nói. Một mình tôi là đủ rồi. Người đàn ông tóc dài kia dường như chính là đại ca của Vodka. Jin. Đó cũng là tên một loại rượu. Chẳng lẽ đây là mật danh của bọn chúng? Đồ đâu? Cuộc giao dịch bên trong vẫn tiếp tục. Người đàn ông xa lạ vội vàng hỏi. Bằng chứng ông nhận hối lộ và biển thủ. Tất cả đều ở đây. Nhà ngoại giao Fujino. Fujino. Chẳng phải đó là vị quan chức ngoại giao gần đây đang vô cùng nổi tiếng sao? Không ngờ ông ta lại bí mật nhận hối lộ và biển thủ. Nhưng những người này làm sao biết được chuyện đó? Conan lùi về phía sau một bước. Cánh tay cậu vô tình va vào chiếc thùng rác bên cạnh, phát ra một tiếng cạch rõ ràng. Ai đó? Bên trong có người quát lớn. Không ổn rồi. Conan vội vàng áp sát bức tường, lùi về phía sau. Dù thế nào cũng phải nhanh chóng tìm chỗ ẩn nấp. Từ trong nhà vệ sinh vang lên tiếng bước chân của hai người. Nếu bọn họ bước ra và nhìn thấy cậu thì nguy rồi. Đột nhiên, một bàn tay từ phía sau vươn tới, bịt chặt miệng Conan. Cơ thể cậu bị người đó nhấc lên. Đối phương mang theo cậu nhanh chóng vòng qua góc tường, trốn vào khoảng trống phía sau dãy tủ đựng đồ. Chóp mũi tràn ngập mùi thuốc lá nhàn nhạt. Conan bị người kia nhấc lên, miệng bị bịt chặt nên không thể phát ra tiếng. Cậu không nhịn được giãy giụa, muốn nhìn rõ người phía sau là ai. Dường như người kia mất kiên nhẫn, hắn xoay người, ép đứa trẻ vào tường. Sau khi buông bàn tay đang bịt miệng cậu, hắn lập tức rút súng từ trong ngực áo, chĩa thẳng vào trán Conan rồi hạ thấp giọng, cậu thử cử động thêm lần nữa xem. Conan lập tức cứng đờ. Giọng nói này chính là giọng cậu vừa nghe được trong tai nghe, giọng của Jin. Trong không gian chật hẹp phía sau dãy tủ, hai chân đứa trẻ lơ lửng giữa không trung, cơ thể bị ép sát vào tường. Nòng súng đen ngòm trong tay người đàn ông chĩa thẳng vào trán cậu. Dưới mái tóc màu bạc ánh vàng, có thể nhìn thấy một con mắt xanh sẫm đang lóe lên ánh sáng sắc lạnh. Toàn thân Conan cứng ngắc. Người đàn ông trước mặt chậm rãi nở một nụ cười lạnh lẽo với cậu. Lại gặp nhau rồi, thám tử Kudo. Trong khoảnh khắc, Conan nhớ lại cơn ác mộng trước đó. Khung cảnh trước mắt gần như trùng khớp hoàn toàn với giấc mơ ấy.
Thân phận của cậu đã bị phát hiện sao? Tại sao? Rõ ràng trước đây cậu chưa từng gặp hắn mới đúng. Bàn tay đang cầm súng của Jin không hề run rẩy. Tiếp theo, có phải hắn sẽ bóp cò không? Không có gì cả. Có lẽ chúng ta nghe nhầm rồi. Từ bên ngoài mơ hồ truyền tới cuộc trò chuyện của hai người. Sau đó, tiếng bước chân dần đi xa. Có lẽ bọn họ đã rời khỏi đó. Vodka vẫn bất cẩn như vậy. Jin lạnh nhạt nghĩ. Hắn cúi đầu, nhìn thấy nỗi hoảng sợ đang được đứa trẻ cố gắng che giấu trong đôi mắt sáng ngời. Đột nhiên buông tay. Đau. Conan rơi thẳng xuống đất. Cậu ôm lấy mông, đau đến nhăn mặt. Khi ngẩng đầu lên lần nữa, bóng dáng người đàn ông đã biến mất. Tại sao hắn lại? Khi Conan trở lại chỗ ngồi, vì đã rời đi quá lâu nên không tránh khỏi bị gian trách mắng một trận. Cậu mất tập trung lên tiếng xin lỗi, trong đầu vẫn không ngừng suy nghĩ về chuyện vừa xảy ra. Rõ ràng hắn đã biết thân phận thật của cậu, nhưng tại sao lại không ra tay thủ tiêu cậu? Hơn nữa, hành động vừa rồi của hắn. Mặc dù không hiểu rốt cuộc hắn có mục đích gì, nhưng sự thật là hắn đã giúp cậu, khiến cậu không bị người đàn ông tên Vodka phát hiện. Kudo Shinichi chậm rãi phân tích từng chi tiết, lông mày dần nhíu chặt. Kẻ tên Jin đó, rốt cuộc hắn muốn làm gì? Bên con đường chạy dọc bờ biển đỗ một chiếc Porsche 356 Ampere màu đen. Mặc dù là mẫu xe cổ đã ra đời hơn 50 năm trước, nó vẫn sở hữu những tính năng ưu việt vượt qua thử thách của thời gian. Kiểu dáng xuất sắc cùng danh tiếng chiếc Porsche đầu tiên khiến nó có giá trị sưu tầm cực cao. Một chiếc xe như vậy lẽ ra phải được nâng niu, cất giữ cẩn thận, chứ không phải chạy trên đường như những chiếc xe bình thường khác. Người phụ nữ có mái tóc màu nâu trà đánh giá chiếc xe cổ từ trên xuống dưới rồi lắc đầu với người đàn ông bên cạnh. Đúng là xa xỉ. Người đàn ông có mái tóc dài màu bạc ánh vàng châm điếu thuốc đang ngậm trong miệng, hoàn toàn không để tâm đến lời nhận xét của cô. Người phụ nữ cũng chẳng bận lòng. Cô đặt hai tay sau gáy, tựa lưng vào ghế, nghĩ đến chuyện có thể khiến Jin làm tài xế. E rằng tôi là người đầu tiên. Anh đưa tôi tới đây để làm gì vậy, Jin? Chuyện loại thuốc cô nghiên cứu không phát huy tác dụng. Jin lên tiếng. Vẻ tùy ý trên mặt người phụ nữ lập tức biến mất. Cô quay sang nhìn hắn. APTX 4869, là tên đó đúng không? Jin đọc ra một chuỗi chữ cái cùng con số. Nhìn ánh mắt nghiêm túc của cô, hắn khẽ nhếch môi, người mà loại thuốc đó không giết được. Kudo Shinichi. Tôi đã sửa trạng thái của cậu ta thành đã tử vong rồi. Cô nói, bây giờ anh có thể cho tôi biết nguyên nhân chưa? Tại sao anh phải làm như vậy? Đường nét giữa lông mày và đôi mắt của người phụ nữ có vài phần giống với người trong ký ức. Jin chuyển tầm mắt về phía trước, sau khi cho thám tử Kudo uống loại thuốc của cô, tôi còn đổ vào miệng cậu ta một thứ khác. Nhìn vẻ kinh ngạc trong mắt cô, Jin cong môi, không sai, đúng như cô đang nghĩ. Kudo Shinichi vốn phải chết nhưng lại không chết. Chỉ có điều cơ thể cậu ta bị teo nhỏ, biến thành dáng vẻ của một học sinh tiểu học. Teo nhỏ, người phụ nữ lẩm bẩm, sau đó lập tức lấy lại tinh thần. Thứ khác mà anh cho cậu ta uống là, Duyên phả ra một làn khói, giọng nói có phần thờ ơ, tôi nghĩ đó có lẽ là thuốc giải, nhưng nó lại có tác dụng phụ khiến cơ thể teo nhỏ, cho nên hẳn chỉ là bán thành phẩm. Sao có thể như vậy được? Tại sao anh lại có thứ đó? Người phụ nữ kinh ngạc, rõ ràng loại thuốc này mới chỉ bước vào giai đoạn hoàn thiện. Chỉ có Kudo Shinichi uống bán thành phẩm đó. Những người còn lại dùng loại thuốc của cô đều đã được xác nhận là tử vong. Duyên bình thản thuật lại sự thật. Vì vậy, giả thuyết thứ đó chứa thành phần thuốc giải rất có khả năng là chính xác. Tại sao anh lại có thứ đó? Anh lấy nó từ đâu? Người phụ nữ vẫn không thể tin nổi. Kudo Shinichi đã biến thành trẻ con. Tôi chỉ thông báo chuyện này cho cô biết mà thôi. Jin không trả lời câu hỏi của cô. Có hứng thú thì tự nghiên cứu đi, Seri. Anh... Người phụ nữ cau mày, hiển nhiên không ngờ Jin sẽ tránh né không đáp. Trong xe im lặng một lúc. À, đúng rồi, còn một chuyện nữa. Điếu thuốc trong tay Jin đã cháy gần hết. Hắn nhìn về đường chân trời nơi biển cả giao với bầu trời, giọng nói bình thản. Chuyện liên quan đến chân tướng cái chết của chị gái cô, tôi nghĩ đã đến lúc để cô biết rồi. Chân tướng. Người phụ nữ lập tức mở to mắt. Sau khi đưa Sherry đang thất thần trở lại nơi cô làm việc, Jin lái xe rời đi. Thân xe màu đen như một bóng ma lướt vào màn đêm, ánh đèn đường để lại những vệt sáng loang lổ trên bề mặt xe. Đây là gì vậy, Jin? Chìa khóa sao? Một căn nhà. Trong 2 ngày tới, cô chuyển toàn bộ số đồ trong tầng hầm sang đó. Tại sao? Chẳng lẽ tổ chức đã? Mấy ngày gần đây, số người theo dõi cô tăng lên. Tôi đoán cô đã khiến bọn họ chú ý. Sao có thể chứ? Rõ ràng tôi đã rất cẩn thận thận. Tổ chức phát hiện những kẻ giám sát cô trước đây đều mất tích. Mất tích? Là anh. Anh đã ra tay sao? Bọn chúng biết cô lén mang đồ từ phòng thí nghiệm của trường về nhà, đang định báo cáo lên trên nên bị tôi chặn lại. Nếu tổ chức phát hiện chuyện đó là do anh làm thì sao? Jin, anh có bị. Trước khi lo cho người khác, cô nên tự quản lý bản thân cho tốt đi, đồ ngốc. Tổ chức sẽ không điều tra được đến tôi. Mấy ngày tới cô cứ yên phận một chút.
Dừng toàn bộ những việc đó lại. Biết rồi, biết rồi. Jin, gần đây anh nói nhiều hơn trước thì phải. Ngày mai chuyển hết số thiết bị đó đi. Không, chuyển ngay bây giờ. Này, Jin, anh thật sự nói nhiều hơn rồi đấy. Jin, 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 tại sao anh không nói gì? Câm miệng. Ánh đèn nhanh chóng lướt qua thân xe. Những ngón tay trái đang nắm vô lăng của Jin hơi trắng bệch. Giữa không gian hoàn toàn yên tĩnh, điện thoại trong người hắn đột nhiên đổ chuông. Jin liếc nhìn số gọi đến rồi nhấn nút nghe. Có chuyện gì? Vodka. Đại ca, đã có tin tức về người phụ nữ đó. Giọng Vodka truyền qua điện thoại. Không ngờ cô ta lại to gan đến vậy, còn làm sát thủ thuê. Biết rồi. Jin đọc ra một địa chỉ. Cậu đến đó trước đi, tôi sẽ tới ngay. Người phụ nữ đó đang ở đây sao? Trong quán cà phê đối diện một khách sạn sang trọng, Jin nhìn tòa nhà cao lớn cách đó không xa rồi hỏi. Đúng vậy, Vodka ngồi đối diện đưa cho hắn một tấm ảnh. Cô ta đã đổi tên, ngoại hình cũng chỉnh sửa đôi chút. Chẳng trách trước đây chúng ta không thể điều tra ra. Tachibana Mayai. Sao? Jin quan sát người phụ nữ trong ảnh. Cô mặc trang phục gọn gàng như một nhân viên văn phòng. Nhắc mới nhớ, hình như tôi từng nghe cái tên này ở đâu đó. Là một sát thủ mới hoạt động mạnh trong khoảng 1 năm trở lại đây. Vodka nói. Vũ khí là sợi dây thép được giấu trong mặt dây chuyền trước ngực. Cô ta ra tay gọn gàng, nhanh chóng, thành tích vô cùng xuất sắc. Dù sao cũng từng là người của tổ chức. Jin cười lạnh. Vậy cô ta bị lộ bằng cách nào? Thật ra gần đây, dường như cô ta nghe được tin tức gì đó nên trở nên vô cùng kín tiếng. Chỉ vì nhận nhiệm vụ mấy ngày trước nên mới bị bại lộ, Vodka nói. Đối tượng ám sát là thám tử Mori Kogoro, người gần đây rất nổi tiếng. Mori Kogoro. Jin đặt tấm ảnh xuống, chuyển mắt ra ngoài cửa sổ, gã thám tử nhếch nhác. Vô dụng, để hai chòm ria mép lộn xộn đó sao? Miêu tả chính xác thật đấy. Vodka bật cười. Đại ca biết ông ta bằng cách nào vậy? Vừa hay nhìn thấy, Jin chỉ sang bên kia đường. Khi nhìn thấy người phụ nữ đang đi bên cạnh vị thám tử lừng danh kia, ánh mắt hắn lại rơi xuống tấm ảnh trên bàn, khóe môi khẽ cong lên, không ngờ lại đi ngay bên cạnh đối tượng ám sát. Đó chẳng phải chính là cô ta sao? Lúc này Vodka cũng đã phát hiện, đại ca, có cần ra tay không? Trước tiên cứ ngồi yên. Jin nhìn thấy đứa trẻ quen mắt đi bên cạnh mấy người lớn, khẽ nhướng mày đầy ẩn ý. Tại sao lại là cậu ta? Trên đường rời khỏi trường đua ngựa, thám tử lừng danh Mori Kogoro tình cờ gặp một người phụ nữ vô cùng xinh đẹp bị ngã từ cầu thang xuống. Ông cùng Conan và Moriran đưa cô đến bệnh viện, nhưng bác sĩ thông báo người phụ nữ có thể đã bị mất trí nhớ tạm thời vì va đập vào đầu. Nhìn vẻ mặt bất an của cô, thám tử Mori với tinh thần trách nhiệm mạnh mẽ lập tức xung phong giúp cô tìm lại ký ức đã mất. Mặc dù Conan không ưa tính cách cứ nhìn thấy phụ nữ đẹp là không thể bước nổi của vị đại thúc này, nhưng vì cảm thấy hứng thú với một mảnh ghép cùng tờ giấy người phụ nữ mang theo, cậu vẫn giả vờ là một đứa trẻ vô tư, thỉnh thoảng lên tiếng gợi ý vài câu, cứ lần theo từng manh mối như vậy, thân phận của người phụ nữ dường như cũng dần trở nên rõ ràng. Nhưng trong lòng Conan lại dần dâng lên cảnh giác. Người phụ nữ tên Tachibana Maya này thỉnh thoảng để lộ ánh mắt sắc bén, cơ thể có những đường nét cơ bắp rõ ràng của người từng được huấn luyện, lúc né tránh tập kích cũng thể hiện thân thủ vô cùng nhanh nhẹn. E rằng cô ta không phải người bình thường. Sự việc quả nhiên không nằm ngoài dự đoán của Conan. Trong lúc đi cùng người phụ nữ, bọn họ lại một lần nữa bị tập kích. Lần này, có kẻ ném vật nặng từ trên nóc một tòa nhà xuống. Nếu không kịp thời né tránh, hậu quả chắc chắn khó mà tưởng tượng nổi. Sau khi thoát hiểm trong gang tấc, mọi người nhìn thấy một bóng người trên mái nhà. Mori Kogoro vốn nóng tính và dễ kích động, không chút suy nghĩ liền đuổi theo. Conan cũng vội vàng chạy phía sau. Ban đầu Gian cũng định đi theo Conan, nhưng Tachibana Maya đột nhiên đau đầu nên cô đành ở lại bên cạnh cô ta. Trong lòng vẫn không ngừng lo lắng cho Mori Kogoro và Conan. Dù sao Mori Kogoro cũng là người trưởng thành. Hai chân ngắn của Conan hoàn toàn không thể đuổi kịp, chẳng bao lâu đã bị bỏ lại phía sau. Không còn nhìn thấy bóng dáng Mori Kogoro, Conan lau mồ hôi trên trán, đáng ghét, cơ thể trẻ con đúng là quá vướng víu. Nói không sai, một giọng nói trầm thấp đột nhiên vang lên phía sau. Conan quay đầu lại, nòng súng đen ngòm đập vào mắt khiến toàn thân cậu lập tức cứng đờ. Men theo khẩu súng nhìn lên, dưới mái tóc màu bạc ánh vàng, đôi mắt xanh sẫm của Jin giống như một con sói đang khóa chặt con mồi. Jin, cơ thể Conan cứng ngắc. Tại sao tên này lại ở đây? Jin lại thu súng về, cất vào trong áo rồi xoay người chuẩn bị rời đi. Conan không nhịn được lên tiếng. Tại sao anh lại? Mục tiêu của người phụ nữ đó là gã thám tử để hai chòm ria mép lộn xộn kia. Jin hơi nghiêng mặt sang một bên. Sao anh biết? Cậu còn không đi, tôi sẽ đổi ý đấy, thám tử Kudo. Trong đôi mắt xanh sẫm của người đàn ông chỉ có sự lạnh lẽo. Conan muốn biết người này định làm gì, nhưng nếu chú Mori thật sự gặp nguy hiểm. Cậu nghiến răng, xoay người chạy đi. Điện thoại của Jin đổ chuông. Hắn nhấn nút nghe, có chuyện gì? Đại ca, em tìm được địa điểm rồi. Giọng Vodka truyền tới.
nhưng em ở quá xa nơi đó, không kịp chạy đến. Tôi biết rồi. Jin nói, cậu về trước đi, đại ca. Vodka còn muốn nói thêm, nhưng cuộc gọi đã bị cắt đứt không chút lưu tình. Người đàn ông đeo kính râm có phần buồn bực, nhưng đối tượng ám sát cũng đang ở đó mà. Chú Mori, Conan khó khăn lắm mới tìm thấy Mori Kogoro và Tachibana Maya trong một nhà xưởng bỏ hoang. Khi nhìn thấy vị đại thúc bị Tachibana Maya dùng dây thép siết cổ, treo trên xà nhà, vẫn đang liều mạng giãy giụa, Conan lập tức nóng ruột. Cậu nhìn thấy một quả bóng chày cũ gần đó, nhanh chóng ngồi xổm xuống bật công tắc giày tăng lực. Ngay khi Conan chuẩn bị đá quả bóng đi, một tiếng xé gió rất nhẹ vang lên, sợi dây thép trong tay nữ sát thủ lập tức đứt lìa. Mori Kogoro rơi từ trên không xuống, đầu va vào một viên gạch dưới đất. Ông không kịp rên lấy một tiếng đã ngất đi. Nữ sát thủ kinh ngạc nhìn quanh, ai ê? Ra đây, nhưng xung quanh hoàn toàn không có động tĩnh. Cô ta hoảng hốt quan sát nhà xưởng tối tăm, nỗi sợ hãi trong lòng bắt đầu lan rộng, chẳng lẽ là lại một âm thanh rất khẽ vang lên. Cơ thể nữ sát thủ đột nhiên cứng lại rồi ngửa mặt ngã xuống. Giữa trán cô ta xuất hiện một lỗ máu. Conan kinh hãi, nhìn thấy một bóng đen thoáng qua trong góc, cậu lập tức đuổi theo. Bóng người đó mặc áo khoác dài màu đen, có mái tóc dài màu sáng và đội mũ đen. Không thể nhầm được, chính là hắn. Conan lớn tiếng gọi, đứng lại cho tôi, Jin. Cậu đuổi theo bóng đen vào một con hẻm nhỏ, nhưng khi chạy vào bên trong, nơi đó lại không có một bóng người. Conan đang định xoay người thì cơ thể đột nhiên bị nhấc bổng lên, sau đó bị ép mạnh vào tường. Cậu đúng là gan lớn. Giọng người đàn ông trầm thấp và lạnh lẽo. Conan tức giận trừng mắt nhìn Jin, tại sao anh lại giết cô ta? Chỉ đang thi hành nhiệm vụ, Jin bình thản nói, nhắc mới nhớ, tôi cũng xem như vừa cứu chú của cậu. Cô ta phải được giao cho cảnh sát. Conan hét lên, vậy cậu muốn giao tôi cho đám ngu ngốc đó sao? Jin nhướng mày, giọng nói đầy chế giễu, thám tử Kudo chính nghĩa. Anh. Conan nghiến răng, nhất định sẽ có ngày đó, tôi nhất định sẽ tự tay bắt được anh. Jin cười lạnh, đợi đến khi cậu khôi phục lại cơ thể rồi hãy nói. Bị nhắc đến vấn đề cơ thể, Conan càng thêm phẫn nộ, nếu không phải anh bắt tôi uống loại thuốc đó. Chút tâm trạng muốn trêu chọc vốn có của Jin đột nhiên biến mất. Hắn buông tay, khiến đứa trẻ rơi thẳng xuống đất, phát ra một tiếng kêu đau đớn. Thám tử Kudo, cậu rất thông minh. Giọng Jin không hề có chút nhiệt độ, nhưng nếu vì hành động lỗ mãng mà mất mạng, vậy thì chỉ có thể gọi là ngu xuẩn. Đứa trẻ sững người, không hiểu nhìn lên, Jin cúi đầu đối diện với cậu. Trong đôi mắt xanh sẫm là một cảm xúc khó mà gọi tên, có những thứ, khi còn chưa nhìn rõ bộ mặt thật của nó mà đã tùy tiện lao tới, hậu quả sẽ vô cùng nghiêm trọng. Nói xong, người đàn ông xoay người rời đi, chỉ để lại cho đứa trẻ một bóng lưng đen tối và lạnh lẽo. Có những thứ, khi còn chưa nhìn rõ bộ mặt thật của nó mà đã tùy tiện lao tới, hậu quả sẽ vô cùng nghiêm trọng. Mái tóc màu bạc ánh vàng cùng vành mũ đen che khuất hơn nửa khuôn mặt người đàn ông. Qua khe hở giữa những sợi tóc, một con mắt xanh sẫm hiện ra, lạnh lẽo như viên pha lê vô cơ. Bị ánh mắt ấy nhìn chằm chằm, đứa trẻ chỉ cảm thấy hơi lạnh từ lòng bàn chân lan dần lên trên, gần như đóng băng cả trái tim. Trong căn phòng tối đen, thám tử trung học đang dùng tên giả Edogawa Conan ngồi trên giường, hoàn toàn không có chút buồn ngủ. Khi nữ sát thủ ra tay với Mori Kogoro, sợi dây thép được cô ta dùng làm vũ khí đột nhiên đứt lìa. Ngay sau đó, cô ta bị bắn trúng giữa trán rồi tử vong. Mori Kogoro, người trực tiếp có mặt tại hiện trường, lại mất ý thức vì đầu va đập mạnh nên hoàn toàn không biết lúc ấy đã xảy ra chuyện gì. Conan, người duy nhất biết chân tướng, lại đuổi theo Jin ra ngoài. Đến khi cậu trở lại hiện trường, cảnh sát đã có mặt từ lâu. Cuối cùng, vụ án được kết luận là nữ sát thủ bị kẻ thù trả thù. Sau đó, Mori Kogoro vẫn luôn cảm thán rằng mạng mình quá lớn. Ai có thể ngờ vũ khí của nữ sát thủ lại đột nhiên đứt lìa, giúp ông may mắn giữ được một mạng. Nhưng Conan biết sự việc không phải như vậy. Khi Mori Kogoro bị nữ sát thủ dùng dây thép siết cổ, chính Jin đã nổ súng bắn đứt sợi dây, khiến cô ta không thể ra tay thành công. Xét theo một ý nghĩa nào đó, người đàn ông ấy quả thật đã cứu vị thám tử đại thúc tự cao tự đại kia. Conan không nói cho thanh tra Meager và mọi người biết về sự tồn tại của Jin. Có lẽ bởi cậu cảm nhận được phía sau người đàn ông kia đang che giấu một thứ gì đó vô cùng đáng sợ. Cho dù kéo cảnh sát vào chuyện này, có lẽ cũng chẳng giúp được gì, hoặc cũng có thể, trong tiềm thức, cậu đã tiếp nhận lời cảnh cáo của Jin. Có những thứ, khi còn chưa nhìn rõ bộ mặt thật của nó mà đã tùy tiện lao tới, hậu quả sẽ vô cùng nghiêm trọng. Kẻ đã khiến cơ thể cậu teo nhỏ, một người đàn ông bí ẩn không rõ lai lịch lẫn mục đích, lại hết lần này đến lần khác vô tình hoặc cố ý buông tha cho cậu, thậm chí còn cảnh cáo cậu đừng hành động quá lỗ mãng. Thám tử trung học theo bản năng đưa tay chống cằm, cau chặt lông mày. Kẻ tên Jin đó rốt cuộc có mục đích gì? Conan lại nhớ tới ánh mắt của người đàn ông khi nói câu ấy, nó lạnh giá như bị bao phủ bởi một lớp băng dày, dường như khinh miệt tất cả mọi thứ. Thế nhưng phía sau lớp băng lạnh thấu xương đó, dường như có thứ gì đang bị che giấu thật sâu,
tựa như sự cô độc bị chôn vùi dưới đáy biển tăm tối. Trên người kẻ đó nhất định có bí mật, nếu có thể gặp lại hắn, cậu nhất định phải hỏi cho rõ ràng. Edogawa Conan âm thầm siết chặt nắm tay, thế nhưng vị thám tử trung học không ngờ cơ hội ấy lại đến nhanh như vậy. Mori Kogoro muốn tham gia buổi họp mặt câu lạc bộ judo thời đại học được tổ chức 5 năm một lần. Mọi người đã hẹn nhau cùng đi tắm suối nước nóng, tiện thể thưởng thức lễ hội địa phương. Gian nài nỉ mãi mới giành được cơ hội đi cùng. Conan đang mang thân phận học sinh tiểu học đương nhiên cũng phải theo họ. Nhìn Kogoro vui vẻ trò chuyện với những người bạn học đã lâu không gặp, thỉnh thoảng lại bật lên những tràng cười lớn, Ran suy nghĩ một chút rồi mỉm cười với Conan. Conan, chúng ta đi tắm suối nước nóng nhé. Nói xong, cô không để ý đến sự giãy giụa của đứa trẻ, kéo cậu đi thẳng về phía hồ tắm Lộ Thiên, vừa đi vừa nói, không cần ngượng đâu, Conan. Tắm suối nước nóng thoải mái lắm, lát nữa chị sẽ kỳ lưng cho em nhé. Kỳ lưng sao? Kudo Shinichi trong hình dáng một học sinh tiểu học lập tức cứng đờ toàn thân. Nếu thân phận thật bị bại lộ, cậu nhất định sẽ chết vô cùng thê thảm. Trong lúc vẫn đang cố sức giãy giụa, khóe mắt Conan chợt nhìn thấy cánh cửa của hồ tắm riêng phía hành lang đối diện mở ra. Một bóng người từ bên trong bước ra. Khi nhìn rõ người đó, đồng tử Conan lập tức co lại. Bộ yukata màu xanh đen phác họa vóc dáng cao gầy nhưng rắn chắc của người đàn ông. Mái tóc dài màu bạc ánh vàng bị hơi nước làm ướt, buông xuống sau lưng, dưới lớp tóc mái dài che phủ, chỉ có thể nhìn thấy sống mũi cao thẳng cùng đôi môi mím chặt. Cho dù không mặc chiếc áo khoác đen lạnh lẽo kia, Conan vẫn có thể lập tức nhận ra thân phận của đối phương. Chính là hắn, Jin. Conan nhìn chằm chằm người đàn ông ấy. Thế nhưng Jin dường như hoàn toàn không phát hiện ra cậu. Sau khi rời khỏi hồ tắm, hắn trực tiếp đi về phía phòng nghỉ, bóng dáng nhanh chóng biến mất sau góc hành lang. Mặc cho Ran kéo mình về phía hồ tắm Lộ Thiên, Conan vẫn cau chặt lông mày. Tên đó, tại sao lại xuất hiện ở đây? Đây là gì? Jin nhận lấy tờ giấy vodka đưa tới, sau khi liếc qua nội dung phía trên, hắn khẽ nhíu mày, suối nước nóng. Người đàn ông đeo kính râm cười khà khà, đại ca, mấy ngày nay em thấy tâm trạng anh có vẻ không được tốt. Vừa hay em kiếm được thứ này, anh có thể đến đó thư giãn một chút. Không có hứng thú. Jin nén tờ giấy trở lại người vodka. Đại ca, vodka tiếp tục khuyên. Mấy ngày nay cũng không có nhiệm vụ gì, dù sao nhàn rỗi cũng là nhàn rỗi, tại sao anh không tranh thủ thả lỏng một chút? Jin ngậm thuốc lá, hoàn toàn không để ý đến người đàn ông bên cạnh. Em nghe nói khu vực đó vừa hay đang tổ chức lễ hội, sau khi tắm suối nước nóng còn có thể đi xem pháo hoa. Vodka không hề nản lòng, mấy ngày nay đại ca vẫn luôn, pháo hoa. Jin đột nhiên lên tiếng, cắt ngang lời Vodka, hiếm khi nhận được phản ứng của Jin, Vodka lập tức trở nên phấn khích, đúng vậy, mấy ngày này vừa hay là thời gian tổ chức lễ hội, khi trời tối, khu vực đó sẽ bắn pháo hoa. Nghe nói đặc biệt đẹp, vừa nói, Vodka vừa đưa tờ giấy sang lần nữa. Jin, sau này vào thời điểm này mỗi năm, chúng ta đều đến đây cùng xem pháo hoa nhé. Bên tai dường như lại vang lên giọng nói trong trẻo của cô gái. Jin vẫn nhớ ánh mắt của cô khi nói câu ấy. Trong đó có mong chờ, ngượng ngùng và thấp thỏm. Đôi mắt xanh lam trong suốt như những giọt sương đọng trên cánh hoa. Nhìn tờ giấy trước mặt, Jin im lặng hồi lâu rồi cuối cùng cũng đưa tay nhận lấy. Hắn hoàn toàn không để ý đến động tác thở phào nhẹ nhõm của Vodka, chỉ đứng dậy rời đi. Những đầu ngón tay đang giữ tờ giấy hơi trắng bệch. Lúc đó hắn đã trả lời thế nào? Jin nhớ rõ giọng nói lạnh nhạt của mình, cô mau dẹp những suy nghĩ không thực tế đó đi. Tôi không thể năm nào cũng đúng giờ ở bên cô vào ngày này. Hắn cũng nhớ rõ đôi mắt cô gái đã ảm đạm trong thoáng chốc, sau đó lại nhanh chóng sáng lên. Nếu vậy thì đổi lại, năm nào vào ngày này tôi cũng sẽ ở bên anh. Thế nào, tôi có phải rất vĩ đại không? Đáng tiếc, đôi mắt ấy không bao giờ xuất hiện nữa. Nhìn từ bên ngoài, nhà trọ suối nước nóng này trông hết sức bình thường, nhưng cách trang trí trong phòng lại vô cùng dụng tâm. Đồ nội thất tinh xảo cùng những món trang trí tỉ mỉ, trên bàn thậm chí còn bày một bình hoa nghệ thuật. Phong cách Nhật Bản mang đến cảm giác thoải mái ngoài dự đoán. Thưa quý khách, rượu sake của ngài đã được mang tới. Tiếng gõ cửa vang lên bên ngoài. Nhân viên phục vụ của nhà trọ mang tới rượu sake đã được hâm nóng cùng vài món ăn kèm. Sau khi nhẹ nhàng đặt chúng xuống, cô nhỏ giọng nhắc nhở, lễ hội pháo hoa sẽ bắt đầu lúc 6 giờ tối. Quý khách có hứng thú thì xin đừng bỏ lỡ. Nói xong, cô quỳ gối lui ra ngoài. Đại ca cứ tận tình hưởng thụ ở đó đi, em đã sắp xếp tất cả rồi. Nhớ lại lời Vodka, Jin nhìn chiếc chén trắng tinh trong tay, thấp giọng tự nói, tên đó đúng là có lòng, đúng là một kẻ biết hưởng thụ. Cấp bậc phòng này, so với phòng của chú Mori và mọi người, quả thực không giống cùng một nhà trọ. Nhân lúc Gian không chú ý, Conan lén bám theo nhân viên phục vụ vừa rồi, đi tới gần căn phòng Jin đang ở, qua khe cửa chưa khép kín, cậu nhìn thấy rõ cách bài trí bên trong, không nhịn được âm thầm cảm thán. Chỉ thất thần trong chốc lát, khi Conan nhìn vào phòng lần nữa, bóng dáng người đàn ông đã biến mất khỏi tầm mắt. Cậu có phần sốt ruột,
nghiêng tai lắng nghe nhưng không nghe thấy bất kỳ động tĩnh nào trong phòng. Sau khi quan sát xung quanh, xác nhận không có người, đứa trẻ một lòng muốn biết rõ mục đích chuyến đi lần này của Jin dứt khoát hạ quyết tâm. Cậu lặng lẽ kéo cửa ra, rón rén bước vào trong. Conan vừa cẩn thận đóng cửa lại, khi quay người, ánh mắt đã đối diện với một đôi mắt xanh sẫm lạnh lẽo. Conan, người lén lút xâm nhập căn phòng nhưng bị bắt tại trận. Jin, người vừa từ gian phòng bên trong bước ra đã phát hiện trong phòng có thêm một người. Bị đôi mắt lạnh như băng ấy nhìn chằm chằm, Conan không nhịn được lùi về phía sau. Xin lỗi, tôi đi nhầm phòng. Jin bật cười khẽ, không rõ hàm ý, đi nhầm sao? Vậy thì đúng là trùng hợp thật. Hắn khoanh hai tay trước ngực, khẽ nhướng một bên mày, tại sao đi đến đâu tôi cũng có thể gặp cậu vậy, thám tử Kudo? Đúng là trùng hợp thật. Dường như người đàn ông trước mặt không có địch ý, Conan miễn cưỡng nở một nụ cười, lặng lẽ dịch từng bước về phía sau, cần gì phải vội vã rời đi như vậy, thám tử Kudo chính nghĩa. Nhìn thấy đứa trẻ sắp lùi đến bên cửa, Jin khẽ cong môi, chẳng phải cậu đến đây để điều tra mục đích chuyến đi lần này của tôi sao? Động tác của Conan lập tức cứng lại. Người đàn ông có mái tóc dài màu bạc ánh vàng ngồi xuống phía sau chiếc bàn thấp. Bộ yukata xanh đen thay thế chiếc áo khoác dài màu đen lạnh lẽo. Trang phục thoải mái khiến khí thế sắc bén quanh người hắn dịu đi đôi chút, tựa như một lưỡi dao đã được thu vào vỏ, toàn bộ ánh sáng lạnh lẽo đều bị che giấu. Conan đột nhiên cảm thấy người này lại khá hòa hợp với căn phòng mang phong cách Nhật Bản. Một ý nghĩ kỳ quái thoáng hiện trong đầu, nhưng cậu lập tức thu lại tâm trí đang trôi dạt. Nhìn ánh mắt như cười mà không phải cười của người đàn ông, Conan vô thức nuốt nước bọt. Tôi hỏi thì anh sẽ nói sao? Những ngón tay thon dài của Jin xoay nhẹ chén rượu trong tay, ánh mắt hắn dừng trên người đứa trẻ. Cậu cảm thấy thế nào? Conan siết chặt từng ngón tay, vẻ mặt nghiêm túc. Nếu anh làm chuyện xấu, tôi sẽ bắt anh. Nhìn ánh mắt đứa trẻ trở nên sắc bén, Jin chỉ nhẹ nhàng nhướng mày. Tôi rất mong chờ. Bởi phản ứng hời hợt của đối phương, Conan không nhịn được cau mày. Người này, thật sự không thể nhìn thấu rốt cuộc hắn đang có mục đích gì. Conan, đứa trẻ đang định mở miệng lần nữa thì gần đó truyền đến giọng Ran, khiến cậu giật mình. Tại sao Ran lại tìm đến tận đây? Conan, thật tình, rốt cuộc em đã chạy đi đâu vậy? Giọng Ran càng lúc càng gần, nhìn đứa trẻ đang cứng đờ tại chỗ, Jin đột nhiên lên tiếng, thám tử Kudo, cậu không sợ cô bạn thanh mai trúc mã của mình tìm đến sốt ruột sao? Người này, cậu vẫn chưa điều tra rõ mục đích của Jin, nhưng giọng thiếu nữ bên ngoài đang từng bước tới gần. Conan nhìn người đàn ông vẫn ung dung thảnh thơi, không nhịn được nghiến răng, tốt nhất anh đừng có hành động gì. Jin. Nói xong, cậu kéo cửa chạy ra ngoài. Trong hành lang nhanh chóng vang lên giọng đứa trẻ, Rani-chan, em ở đây. Thật tình, Conan. Tại sao em lại chạy lung tung khắp nơi vậy? Em xin lỗi, Rani-chan. Nhớ lại ánh mắt sắc bén của đứa trẻ trước khi rời đi, Jin, sát thủ hàng đầu của tổ chức áo đen, cảm thấy có chút mới mẻ. Đây là đe dọa sao? Bị cô bạn thanh mai trúc mã kéo đi ngâm mình trong hồ suối nước nóng lộ thiên, Kudo Shinichi với vẻ ngoài của một học sinh tiểu học đã đỏ bừng như một quả cà chua chín. Trong lòng cậu âm thầm hạ quyết tâm, tuyệt đối không thể để Gian phát hiện ra thân phận thật. Nếu không, nhớ tới cảnh Gian chỉ cần một cú đá đã có thể hạ gục một người đàn ông trưởng thành, vị thám tử trung học không nhịn được dùng mình. Conan, em sao vậy? Tại sao lại run thế? Ran khó hiểu trước phản ứng của cậu. Không có gì. Conan cười gượng, nhân lúc Gian không chú ý, vội lau mồ hôi lạnh trên trán. Mấy người đang trò chuyện với Mori Kogoro nhìn thấy Gian và Conan đi tới, lập tức vây quanh. Buổi họp mặt lần này là cuộc tụ họp của các thành viên câu lạc bộ judo thời đại học của Mori Kogoro. Đã 5 năm kể từ lần cuối họ gặp nhau, mọi người vui vẻ hỏi thăm nhau, cùng hồi tưởng những chuyện thú vị thời đại học, thỉnh thoảng lại bật cười lớn. Không khí vô cùng náo nhiệt. Nakamichi Kazushi, người từng là chủ tướng của câu lạc bộ judo và hiện đã trở thành cảnh sát, đột nhiên đề nghị, đúng rồi, chúng ta cùng đi chơi bóng bàn đi. Mọi người lập tức hào hứng hưởng ứng. Thế nhưng Horikoshi Yumi, người từng được mệnh danh là hoa khôi của câu lạc bộ judo, lại không có hứng thú. Cô nói với mọi người một tiếng rồi quay về phòng ngủ trưa. Mấy người chơi trong phòng bóng bàn đến quên cả thời gian. Khi hoàn hồn, đã là 6 giờ tối. Nhớ ra đã hẹn nhau đi xem pháo hoa, mọi người vội vàng lên đường. Đi được nửa đường, Ran nhớ tới dì Yumi vẫn đang ngủ trưa trong phòng, vì vậy chủ động dẫn Conan quay lại gọi cô. Trước cửa phòng Horikoshi, Ran đang định gõ cửa thì bị Nakamichi Kazushi, người ở lại thu dọn dụng cụ, ngăn lại. Yumi ghét nhất là bị người khác gọi dậy, Nakamichi Kazushi nói như vậy. Ran suy nghĩ một chút, cuối cùng từ bỏ ý định đánh thức dì Yumi, dẫn Conan trở lại địa điểm xem pháo hoa. Những đóa hoa rực rỡ nở rộ trên bầu trời đêm, để lại những vệt sáng lấp lánh trên nền trời xanh thẫm, đẹp đến mức khiến người ta kinh ngạc. Rất nhiều người ngẩng đầu nhìn từng chùm pháo hoa lớn nở tung trên không, không nhịn được cất tiếng cảm thán, đẹp quá. Giọng Ran vang lên bên tai.
Conan tán thành gật đầu. Cảnh tượng rực rỡ nhưng chỉ tồn tại trong chớp mắt này quả thực vô cùng đẹp đẽ. Đứa trẻ ngẩng đầu nhìn bầu trời đêm, nhưng một chùm pháo hoa chói mắt bất ngờ nổ tung khiến cậu bị lóa. Conan không nhịn được cúi đầu, tháo kính xuống rồi dụi mắt. Cho dù đã nhắm mắt, trên mí mắt vẫn còn lưu lại những đốm sáng. Conan khó chịu mở mắt, ánh nhìn lướt qua những nhóm người đang tụ tập thành từng tốp, sau đó đột nhiên dừng lại trên một bóng người ở phía xa. Yin, người đàn ông cậu vừa gặp cách đây không lâu đang đứng trên một khoảng đất trống cách xa đám đông. Giống như những người khác, hắn ngẩng đầu nhìn những đóa hoa đang nở rộ trên bầu trời đêm. Người này, chẳng lẽ hắn đến đây thật sự chỉ để tắm suối nước nóng và xem pháo hoa sao? Conan cảm thấy chuyện này khó mà tin nổi. Nhìn Ran và Mori Kogoro bên cạnh đang hoàn toàn chìm đắm trong màn pháo hoa, Conan lại liếc bóng người phía xa. Nhân lúc hai người không chú ý, cậu lặng lẽ đứng dậy, đi về phía Jin. Trên bầu trời đêm, từng chùm pháo hoa đủ hình dáng và màu sắc liên tiếp nở rộ. Ánh sáng rực rỡ vừa xuất hiện đã nhanh chóng bị bóng tối nuốt chửng, chỉ để lại những vệt sáng khiến lòng người buồn bã rồi lập tức tan biến. Pháo hoa ở Chiba quả nhiên danh bất hư truyền. Đôi mắt cô gái đặc biệt sáng ngời. Một tay cô kéo tay áo thiếu niên bên cạnh, tay còn lại chỉ lên bầu trời, vui vẻ reo lên, mau nhìn đi, mau nhìn đi. Chùm này còn đẹp hơn. Nhìn cô gái chỉ thiếu điều nhảy cẫng lên, thiếu niên bên cạnh lại không mấy hứng thú. Hắn thậm chí không ngẩng đầu nhìn bầu trời, chỉ tùy ý đáp lại. Cô gái bất mãn trừng mắt, anh nghiêm túc xem pháo hoa cho tôi. Thiếu niên ngước mắt nhìn qua một lần rồi lập tức cụp mắt xuống, có gì đáng xem. Tôi có lòng tốt đưa anh tới đây thư giãn, vậy mà anh còn không biết cảm kích. Cô gái bĩu môi. Rõ ràng là có người nghe nói tôi đến Chiba làm việc nên nhất quyết đòi đi theo, còn nói có thể nhân cơ hội tham gia lễ hội pháo hoa. Thiếu niên bình thản vạch trần sự thật. Bị vạch trần không chút lưu tình, cô gái đau khổ ôm mặt, anh không thể giả vờ không biết sao. Nhìn phản ứng của cô, khóe môi thiếu niên khẽ cong lên, gần như không thể nhận ra. Hắn chuyển ánh mắt về phía pháo hoa đang nở rộ trên cao, ánh sáng rực rỡ từ bầu trời đêm trút xuống, khiến gương mặt có đường nét rõ ràng của thiếu niên càng thêm tuấn tú. Cô gái nhìn đường nét anh tuấn, sắc sảo của người bên cạnh, trong lòng đột nhiên trở nên yên tĩnh. Yin, sau này vào thời điểm này mỗi năm, chúng ta đều đến đây cùng xem pháo hoa nhé. Không hiểu vì sao, cô gái lại buột miệng nói ra câu ấy. Trong khoảnh khắc, tiếng tim đập thình thịch trong lồng ngực gần như lấn át cả tiếng pháo hoa đang nổ vang bên tai. Thiếu niên quay đầu, giọng nói lạnh nhạt, cô mau dẹp những suy nghĩ không thực tế đó đi. Tôi không thể năm nào cũng đúng giờ ở bên cô vào ngày này. Đó là câu trả lời đã nằm trong dự đoán. Cô gái hít sâu một hơi rồi nở nụ cười rạng rỡ với thiếu niên. Nếu vậy thì đổi lại, năm nào vào ngày này tôi cũng sẽ ở bên anh. Thế nào, tôi có phải rất vĩ đại không? Đôi mắt xanh biếc trong suốt như đá quý màu biển được ánh pháo hoa nhuộm lên những sắc màu rực rỡ. Ánh mắt sáng ngời ấy còn lấp lánh hơn cả pháo hoa trên trời. Jin nhìn những vệt sáng rực rỡ trên bầu trời đêm. Dù màu sắc nhiệt liệt và chói lọi đến đâu, chúng cũng không thể khiến đôi mắt xanh sẫm của hắn nhiễm thêm một chút hơi ấm. Nếu vậy thì đổi lại, năm nào vào ngày này tôi cũng sẽ ở bên anh. Có lẽ lễ hội đã đi đến cao trào. Hàng chục chùm pháo hoa cùng lúc lao lên bầu trời đêm, đồng loạt nổ tung giữa tiếng kinh ngạc của mọi người. Trên nền trời xanh thẫm, từng đóa hoa khổng lồ rực rỡ nở rộ. Ánh sáng chói lòa trong khoảnh khắc khiến màn đêm sáng như ban ngày. Thế nhưng dù là cảnh tượng như vậy, cũng không chói mắt bằng nụ cười năm đó. Nếu vậy thì đổi lại, năm nào vào ngày này tôi cũng sẽ ở bên anh. Đôi môi Jin khẽ động, hắn thu hồi ánh mắt đang hướng lên bầu trời đêm rồi xoay người rời đi. Sau khi xem pháo hoa trở về, nhóm Mori chuẩn bị dùng bữa tối, thế nhưng mọi người chờ mãi, Horikoshi Yumi, người đã ở trong phòng từ buổi chiều, vẫn không xuất hiện, vừa sốt ruột vừa lo lắng, cả nhóm quyết định cùng nhau đến gọi Hoa Khôi của câu lạc bộ judo dậy. Dù sao mọi người đều có mặt, cho dù tính tình Horikoshi không tốt, cô cũng không đến mức nổi giận với tất cả. Nhưng điều không ai ngờ tới là sau khi gọi mãi không có người đáp, mọi người phá cửa xông vào. Cảnh tượng đầu tiên đập vào mắt họ lại là thi thể Horikoshi Yumi. Trong tay cô vẫn nắm một khẩu súng, thái dương bị đạn xuyên qua. Mori Kogoro và Nakamichi Kazushi cùng bước lên kiểm tra thi thể. Dựa vào tư thế của người chết, bước đầu họ phán đoán đây là một vụ tự sát. Nhưng khi chú ý đến ngón trỏ đáng lẽ phải đặt trên cò súng lại cứng đờ duỗi ra bên ngoài, Conan lập tức cau mày. Không đúng, nếu thật sự tự sát, tư thế cầm súng của dì Yumi quá kỳ lạ. Hơn nữa, vết thương ở thái dương cũng không có dấu vết bỏng và chảy xước do nòng súng để lại như những vụ tự sát ở cự ly sát người. Như vậy chỉ còn một khả năng, dì Yumi đã bị sát hại. Trong đầu Conan lập tức hiện lên bóng dáng Jin. Ánh mắt lạnh như băng của người đàn ông khiến cậu vô thức siết chặt nắm tay. Nhân lúc sự chú ý của mọi người đều tập trung vào người chết, đứa trẻ lặng lẽ rời khỏi đó, chạy về phía căn phòng Jin ở trong ký ức. Cậu phải làm rõ một chuyện, hung thủ sát hại dì Yumi, rốt cuộc có phải là hắn hay không? Jin chạy tới trước cửa phòng người đàn ông,
Conan kéo mạnh cửa rồi xông thẳng vào. Chiếc chén rượu đan được đưa đến bên môi dừng lại. Người đàn ông ngồi sau chiếc bàn thấp ngước mắt lên, hơi khó chịu cau mày khi nhìn đứa trẻ hấp tấp xông vào. Có phải anh không? Conan nhìn chằm chằm vào hắn, ánh mắt sắc bén. Có phải anh đã giết dì Yumi không? Đối diện với lời chất vấn đột ngột ấy, Jin nhìn cậu bằng ánh mắt đầy nghi vấn. Conan siết chặt nắm tay. Horikoshi Yumi đi cùng chúng tôi. Có phải anh đã giết cô ấy không? Jin khẽ nhướng mày. Có người bị sát hại, chẳng phải cậu nên đi truy tìm hung thủ sao? Tại sao thám tử Kudo lại rảnh rỗi chạy đến chỗ tôi? Tôi tới đây để hỏi cho rõ, có phải anh đã giết cô ấy không? Hiểu được mục đích của đứa trẻ, Jin đặt chén rượu xuống, có vẻ hứng thú nhìn Conan đang đứng cách mình vài bước. Cậu cho rằng tôi là hung thủ? Conan mím chặt môi, đôi mắt vẫn nhìn chằm chằm vào người đàn ông đối diện. Chưa nói đến chuyện tôi hoàn toàn không có hứng thú với một người không liên quan. Jin đứng dậy, hai tay thu vào trong ống tay áo rồi chậm rãi đi về phía đứa trẻ. Cho dù tôi thật sự là hung thủ, cậu cứ thế chạy tới chất vấn trực tiếp, cũng quá liều lĩnh rồi đấy. Thám tử Kudo, người đàn ông từng bước áp sát. Bị thân hình cao lớn của đối phương gây áp lực, Conan không nhịn được lùi lại một bước. Móng tay cậu đã bấm sâu vào lòng bàn tay. Jin đưa tay túm cổ áo đứa trẻ, nhấc cậu lên giữa không trung để hai người có thể nhìn thẳng vào nhau. Lần trước tôi đã nói rồi, hành động quá lỗ mãng chỉ chứng minh cậu ngu xuẩn. Dưới mái tóc màu bạc ánh vàng, đôi mắt xanh sẫm của người đàn ông vừa lạnh lẽo vừa sâu thẳm, xem ra cậu thật sự ngu ngốc đến mức hết thuốc chữa. Anh, cơ thể lơ lửng giữa không trung, Conan cảm thấy hô hấp dần trở nên khó khăn. Duyên xách đứa trẻ tới cửa, sau đó không chút lưu tình ném cậu ra ngoài hành lang như vứt một món đồ bỏ đi. Tốt hơn hết cậu nên làm tròn bổn phận, đi tìm hung thủ đi, ngài thám tử chính nghĩa. Khụ, khụ. Conan ôm cổ ho khan vài tiếng, nói như vậy, anh. Rầm. Tiếng cánh cửa va mạnh vào khung cửa cắt ngang lời Conan. Không phải hung thủ sao? Nhìn cánh cửa đã đóng chặt, đứa trẻ nói nốt câu còn dang dở. Cuối cùng, chân tướng vụ án cũng được vạch trần. Jin quả thật không phải hung thủ. Kẻ sát hại Horikoshi Yumi là một người khác, chính là Nakamichi Kazushi, người từng có quan hệ tình cảm với cô nhưng hiện đã chia tay. Hóa ra Nakamichi Kazushi và Horikoshi Yumi đã hẹn hò suốt 18 năm. Nakamichi nhiều lần cầu hôn nhưng đều bị Yumi từ chối. Sau khi hoàn toàn từ bỏ, anh bắt đầu đi xem mắt và nhanh chóng có vị hôn thê. Nhưng đúng lúc này, Yumi lại bắt đầu dây dưa với Nakamichi. Cô đe dọa vị hôn thê của anh, thậm chí còn dùng những bức ảnh chụp khi hai người từng hẹn hò để uy hiếp anh. Vì vậy, Nakamichi nảy sinh ý định giết Yumi, cuối cùng lợi dụng buổi họp mặt bạn học lần này để ra tay. Sau khi sát hại Horikoshi Yumi, Nakamichi ngụy trang hiện trường thành một vụ tự sát. Anh còn lợi dụng nguyên lý cơ thể sẽ nhanh chóng xuất hiện trạng thái co cứng sau khi vận động mạnh để làm rối loạn thời gian tử vong, qua đó lừa dối tất cả mọi người. Chỉ có điều, trong lúc ngụy tạo hiện trường, anh đã để lộ sơ hở. Conan nhìn thấu toàn bộ thủ pháp, sau đó dẫn dắt Mori Kogoro phá giải vụ án giết người này. Buổi họp mặt vốn được tổ chức để mọi người ôn lại tình bạn năm xưa, cuối cùng lại biến thành hiện trường án mạng. Cho đến tận lúc trở về, tâm trạng Mori Kogoro và Ran vẫn khá nặng nề. Ngồi trên tàu Shinkansen, phong cảnh tỉnh Chiba nhanh chóng bị bỏ lại phía sau. Vụ án giết người này cũng theo sự kết thúc của lễ hội mà chính thức khép lại. Kể từ khi bị Jin ném ra ngoài cửa, cho đến lúc cả nhóm rời khỏi nhà trọ, Conan không nhìn thấy người đàn ông đó xuất hiện thêm lần nào. Cậu cũng không biết hắn đã rời đi hay chưa, thế nhưng cậu vẫn cảm thấy khó mà tưởng tượng nổi. Chẳng lẽ lần này Jin thật sự chỉ đến đây để tham gia lễ hội sao? Conan đột nhiên nhớ lại cảnh tượng mình nhìn thấy trong buổi bắn pháo hoa. Người đàn ông mặc yukata xanh đen thu hai tay trong ống tay áo rộng, đứng cách xa đám đông, ngẩng đầu nhìn bầu trời đêm. Ánh lửa rực rỡ thỉnh thoảng chiếu sáng gương mặt lạnh lùng của hắn, đôi môi hắn khẽ động vài lần. Nhớ lại khẩu hình của người đàn ông, Conan có thể nhận ra lúc đó hắn đã nói hai chữ, kẻ nói dối. Nhưng khi Jin xoay người, để toàn bộ ánh sáng rực rỡ lại phía sau, trên gương mặt hắn vẫn chỉ còn vẻ lạnh nhạt. Không ai có thể đọc được bất kỳ thông tin nào từ đó. Kẻ nói dối. Conan thấp giọng lặp lại hai chữ ấy. Nhớ đến bóng dáng đứng xa tất cả mọi người, cậu không nhịn được cau mày. Tên đó, rốt cuộc đang che giấu bí mật gì? Trước mắt là trần nhà được sơn màu trắng ngà. Cơ thể hắn chìm trong lớp chăn đệm mềm mại và ấm áp, cách đó không xa là khung cửa sổ trong suốt, rèm cửa màu xanh nhạt cùng ánh mặt trời rực rỡ xuyên qua ô kính. Cuối cùng anh cũng tỉnh rồi. Anh thật sự làm tôi sợ chết khiếp. Lúc nhặt được anh trong con hẻm, tôi còn tưởng anh sắp chết rồi. Cũng may tôi phát hiện kịp lúc. Bên tai vang lên giọng cô gái không ngừng lải nhải. Hắn hơi quay đầu, đối diện với một đôi mắt xanh thẳm sáng lấp lánh. Ánh sáng trong đôi mắt ấy dường như còn rực rỡ hơn cả mặt trời. Cô gái cẩn thận đỡ hắn ngồi dậy, đưa một cốc nước tới bên môi. Cánh tay trái của anh trúng đạn, tay phải bị gãy, những chỗ khác cũng bị thương không nhẹ. Bị như vậy mà vẫn sống sót, đúng là mạng lớn. Ôn chết đi được.
Hắn vừa mở miệng, cô gái đã bất ngờ đổ mạnh một ngụm nước lớn vào miệng hắn, không kịp đề phòng, hắn bị sặc đến ho dữ dội, cô gái lập tức buông tay. Một tiếng bịch vang lên, hắn ngã mạnh trở lại giường. Vết thương bị kéo căng khiến hắn không nhịn được rên khẽ. Cô gái đặt mạnh cốc nước xuống, trừng mắt nhìn hắn, đáng đời. Nói xong, cô xoay người rời khỏi phòng, nhìn cánh cửa bị đóng sầm lại, hắn không chút biểu cảm nói, đúng là người phụ nữ lắm lời. Thiếu niên bị thương tựa vào đầu giường, cô gái ngồi trên chiếc ghế cạnh giường, bưng bát đút cơm cho hắn. Anh tên là gì? Tôi đã cứu mạng anh, xem như là ân nhân của anh rồi. Ít nhất anh cũng phải nói tên cho tôi biết chứ. Giọng cô gái trong trẻo, không ngừng ríu rít như một con chim sẻ. Tôi tên Miyano Akemi, vẫn luôn sống ở Nhật Bản, nhưng tôi còn có một cô em gái ở Mỹ nữa. Còn anh thì sao? Cô gái nhìn hắn bằng đôi mắt sáng ngời. Thiếu niên không trả lời. Cô gái cau mày, thu chiếc thìa đang định đưa tới. Tôi đang hỏi anh đấy. Thiếu niên ngước mắt, đôi mắt xanh sẫm nhìn thẳng vào cô gái trước mặt. Được rồi, tôi không hỏi nữa. Nhìn là biết anh là một kẻ nguy hiểm. Bị thiếu niên nhìn chằm chằm, chóp tai cô gái hơi đỏ lên. Cô tiếp tục động tác đút cơm, rõ ràng tuổi tác chẳng chênh lệch bao nhiêu, vậy mà lúc nào cũng mang bộ dạng ông cụ non. Có gì thú vị chứ? Cô nói nhiều thật đấy. Không cho anh ăn nữa, cứ nhịn đói đi, đồ đáng ghét. Miyano Akemi tức giận đặt mạnh chiếc bát lên bàn, hung hăng trừng mắt nhìn thiếu niên. Làm sao đây? Làm sao đây? Ngày mai phải thi rồi mà tôi vẫn chưa ôn tập. Lần này tiêu thật rồi. Cô gái ngồi trước bàn, vò mái tóc dài đến rối tung, ôm đầu than vãn. Thiếu niên ngồi trên giường đọc sách, hoàn toàn không bị ảnh hưởng. Phải làm sao đây? Đồ mặt lạnh, anh nói xem tôi nên làm gì? Cô gái nhào lên giường, ngẩng mặt nhìn thiếu niên. Bị ánh mắt của cô nhìn chằm chằm đến mức không thể tiếp tục đọc sách, thiếu niên khép sách lại, thi môn gì? Đôi mắt cô gái lập tức sáng lên, toán. Thiếu niên quay mặt sang chỗ khác, tự cầu may đi, gương mặt cô gái lập tức xị xuống, đừng mà, thiếu niên thở dài, đưa tay ra, sách giáo khoa. Được. Cô gái lập tức bật dậy, chạy đến bàn lấy sách giáo khoa rồi đưa cho thiếu niên, anh thật sự lợi hại quá, Kinon. Tiếng Anh giỏi như vậy thì thôi đi, đến môn toán khó như thế mà anh cũng biết làm. Tôi đúng là nhặt được báu vật rồi, Miyano Akemi. Biết rồi, tôi im lặng là được chứ gì. Đồ mặt lạnh đáng ghét, đồ mặt lạnh, anh định đi đâu? Cô gái nhào tới, túm chặt ống tay áo thiếu niên, anh muốn rời đi, đúng không? Vết thương khỏi rồi, đương nhiên tôi phải đi. Anh vẫn chưa trả tiền thuê nhà cho tôi, còn có tiền điện, tiền nước, tiền gas và tiền ăn. Anh đã ăn của tôi nhiều như vậy. Tôi là ân nhân cứu mạng của anh không thể nói đi là đi được. Đưa số tài khoản ngân hàng cho tôi, sau khi trở về, tôi sẽ trả lại cô. Không được. Anh, vết thương của anh vẫn chưa khỏi hẳn. Tôi còn rất nhiều bài toán không biết làm, anh đã nói sẽ dạy thêm cho tôi. Tôi còn có việc phải làm. Nhưng, tôi lại chỉ còn một mình. Hu hu, hu hu hu. Tôi biết rồi. Có cơ hội tôi sẽ quay lại. Anh nhất định đang lừa tôi. Tôi nhất định sẽ trở lại gặp cô. Tôi đã nói thì sẽ giữ lời. Nhưng tôi vẫn chưa biết tên anh. Tôi tên Kinon. Kinon, anh nhất định sẽ quay lại, đúng không? Nhất định sẽ quay lại chứ. Thiếu nữ để lộ chiếc mũi đảo ứng, không chớp mắt nhìn thiếu niên. Ừ, được rồi, vậy anh mau đi đi. Còn không đi thì bánh pudding của tôi sẽ bị anh ăn hết mất. Đồ thùng cơm. Thiếu nữ bật dậy, đóng sầm cửa phòng. Người phụ nữ đáng ghét này. Phía sau cánh cửa, cô gái ngồi xổm trên mặt đất, hai tay bịt chặt miệng, nước mắt thấm ướt cả lòng bàn tay. Kinon, tôi không nỡ để anh đi. Jin mở mắt, ánh sáng trong phòng tối mờ. Trên người chỉ mặc một chiếc quần dài, phần thân trên để trần, Jin đi chân trần trên tấm thảm trắng như tuyết. Hắn bước đến trước cửa sổ, đột ngột kéo rèm ra. Ánh mặt trời lập tức tràn vào khiến hắn không nhịn được nheo mắt. Đại ca, anh tỉnh chưa? Tiếng gõ cửa vang lên bên ngoài. Jin cầm chiếc áo sơ mi trên giường lên. Có chuyện gì? Cửa mở, Vodka bước vào. Theo sau cậu ta là Vermouth với gương mặt xinh đẹp và vóc dáng quyến rũ. Trước cửa sổ sát đất, người đàn ông đang mặc áo sơ mi, phần cơ bụng săn chắc chỉ thoáng lộ ra trong chốc lát. Sáng sớm đã được nhìn thấy cảnh tượng như vậy, Vermouth không nhịn được huýt sáo. Jin không ngẩng đầu, sao cô lại đến đây? Vermouth bước tới, đưa tay chỉnh lại cổ áo cho hắn. Tôi nghe nói cậu trở về nên lập tức chạy tới thăm. Cậu lạnh nhạt như vậy thật khiến người ta đau lòng. Jin đưa tay giữ cổ tay cô, sau đó quay sang nhìn người đàn ông có thân hình mập mạp. Vodka, có chuyện gì? Vodka nói, đại ca, vừa rồi boss ra lệnh, bảo anh đến phòng xử phạt giải quyết kẻ phản bội lần này. Kẻ phản bội? Jin cài chiếc cúc áo cuối cùng. Vodka nhếch miệng cười, chính là Sherry, người đã nghiên cứu ra loại thuốc độc mới. Cô bé Sherry đó sao lại phản bội tổ chức được? Không biết từ lúc nào, Vermouth đã ngồi xuống chiếc ghế bên cửa sổ. Cô cầm chai rượu vang đỏ trên bàn, rót vào chiếc ly chân cao bên cạnh.
Jin liếc cô một cái, đó là ly của tôi. Vậy thì càng ngon hơn. Vermouth mỉm cười nâng ly về phía Jin rồi ngửa đầu uống một ngụm. Jin ghét bỏ cau mày, quay sang nói với vodka, tôi biết rồi, đi ngay bây giờ. Ánh mắt vodka đảo qua hai người trong phòng, một người đứng, một người ngồi, sau đó nở nụ cười hiểu ý, vậy em không quấy rầy đại ca nữa. Nói xong, cậu ta xoay người lui ra ngoài. Vermouth uống cạn số rượu còn lại trong ly rồi đứng dậy, đi đến bên cạnh Jin, đưa tay vòng qua cổ hắn. Vodka đúng là biết điều. Vậy chúng ta có nên làm chút gì đó để không phụ sự mong đợi của cậu ta không? Jin lạnh nhạt nhìn cô. Vermouth siết nhẹ những ngón tay, cuối cùng vẫn buông cánh tay ra. Cô xoay người ngồi xuống giường, đưa tay vuốt mái tóc vàng. Cậu định giết Sherry sao? Jin, cậu muốn giết em gái của người phụ nữ đó sao? Jin lấy một điếu thuốc ra châm lửa. Cô ta đã phản bội tổ chức. Sherry phản bội tổ chức vì chị gái mình. Jin. Vermouth cong mắt, nụ cười diễm lệ. Cậu nỡ sao? Jin ngậm thuốc lá, lấy chiếc áo khoác dài màu đen từ trong tủ ra rồi mở cửa phòng bước ra ngoài. Vermouth nhìn bóng lưng Jin dần đi xa, những ngón tay vô thức siết chặt. Đúng là một người đàn ông nhẫn tâm. Không, phải nói là một người đàn ông to gan mới đúng. Jin-san. Jin đi thẳng đến phòng xử phạt. Những người áo đen canh giữ bên ngoài đồng loạt cúi đầu chào hắn. Đại ca, anh tới rồi. Vodka đã chờ sẵn ở đó từ lâu. Nhìn thấy Jin xuất hiện, cậu ta lập tức cười rồi tiến lên đón. Jin đánh giá người phụ nữ đang ngồi dưới đất, một tay bị khóa bằng xích sắt, đầu cúi thấp, không rõ còn tỉnh hay đã ngất. Chết rồi sao? Chỉ ngất thôi, Vodka trả lời. Mấy ngày nay không được cho ăn, cậu đúng là nhẫn tâm. Jin phả ra một vòng khói. Tất cả đều học từ đại ca. Vodka cười nói, đại ca định để người phụ nữ này chết thế nào? Sợi xích sắt pha tiếng va chạm rất nhỏ. Jin bước tới, cúi người nâng cầm người phụ nữ vừa tỉnh lại vì nghe thấy động tĩnh. Sherry, trông cô thật thảm hại. Jin. Sherry khó khăn mở mắt. Cô muốn lựa chọn cách chết nào? Jin nhìn thẳng vào mắt cô, một bên khóe môi khẽ nhếch lên. Sherry thân mến của tôi. Một vật gì đó được nhét vào trong tay áo. Cảm giác lạnh lẽo khiến Sherry lộ ra ánh mắt khó tin. Anh. Jin đặt ngón trỏ lên môi, dùng cơ thể che khuất tầm nhìn của những người phía sau. Đợi đến khi Sherry thu lại biểu cảm trên mặt, hắn mới buông cằm cô ra rồi đứng thẳng người. Tôi nghĩ ra rồi. Dùng chính thành quả nghiên cứu của cô để tiễn cô lên đường, cô thấy thế nào? Mặc dù tôi cảm thấy cô sẽ thích được chết trong một vũng máu đỏ rực như hoa hồng hơn, nhưng... Jin quay đầu ra hiệu cho Vodka bước lên. Chiếc hộp tôi đưa cậu đâu? Ở đây, đại ca. Vodka đưa chiếc hộp tới trước mặt Jin. Jin lấy một viên con nhộng từ trong hộp, nhét vào miệng Sherry, dùng chính mình để thử thuốc. Đúng là một hành động vĩ đại. Hắn đổ nước vào miệng người phụ nữ, trên mặt hiện lên nụ cười lạnh lẽo. Khi gặp chị gái cô ở Tokyo, nhớ thay tôi gửi lời hỏi thăm, cô Miyano. Làm xong mọi việc, Jin lấy khăn tay trong túi ra, cẩn thận lau từng ngón tay rồi xoay người bước ra ngoài. Vodka vội vàng đi theo phía sau. Đại ca, đôi khi em cảm thấy anh thật ra rất dịu dàng. Sau đó là giọng nói lạnh nhạt của Jin, câm miệng. Sherry cúi đầu, mái tóc rủ xuống che khuất vẻ khiếp sợ trong mắt. Chị gái. Tokyo. Gửi lời hỏi thăm, Jin rốt cuộc có ý gì? Chẳng lẽ hắn quen biết chị gái cô? Thứ hắn vừa nhét cho cô. Jin không thật sự muốn giết cô sao? Sau khi mọi người rời đi, Sherry lấy thứ trong tay áo ra. Đó là một chiếc lọ thủy tinh thon dài và trong suốt. Miệng lọ được nút kín, bên trong chứa một loại chất lỏng trong vắt. Giọng Jin dường như vẫn còn vang lên bên tai. Cô thấp giọng lặp lại, Tokyo. Chị gái. Cơ thể bắt đầu nóng lên. Sherry biết viên thuốc đã phát huy tác dụng. Cô nhìn chằm chằm chiếc lọ hồi lâu, cuối cùng mở nút rồi uống cạn toàn bộ chất lỏng bên trong. Nóng quá. Xương cốt toàn thân. Đau quá. Tiếng kêu thảm thiết đau đớn vang vọng khắp phòng xử phạt. Jin-san, Vodka-san, bên trong đã không còn động tĩnh. Khi Jin và Vodka quay trở lại phòng xử phạt, người áo đen canh giữ ngoài cửa lập tức bước lên báo cáo. Dừng từ lúc nào? Jin hỏi. Khoảng 3-4 tiếng trước. Như vậy người phụ nữ đó e rằng đã chết rồi. Vodka lập tức nói. Jin im lặng trong chốc lát, vào xem. Nói xong, hắn đi vào trước. Người đâu rồi? Nơi người phụ nữ vốn bị giam giữ đã không còn một bóng người. Chỉ còn sợi xích sắt bị bỏ lại trên mặt đất. Vodka kinh ngạc kêu lên. Vermouth đúng là không biết dọn dẹp sạch sẽ một chút. Tranh thủ trước khi mọi người đi vào, Jin nhặt chiếc lọ thủy tinh rỗng dưới đất, cất vào túi áo. Sau đó, trước mặt Vodka và những người canh gác, sắc mặt hắn lập tức trở nên âm trầm. Jin bóp tắt điếu thuốc rồi lạnh lùng ra lệnh, điều tra rõ cho tôi. Chiếc xe thể thao màu đỏ hoa hồng của Vermouth để lại một vệt rực rỡ trên đường. Cô liếc nhìn cơ thể nhỏ bé đang hôn mê trên ghế phụ, trong mắt vẫn còn vẻ khó tin, không ngờ thật sự biến thành một đứa trẻ. Trong cơn ý thức hỗn loạn, Sherry mơ hồ nghe thấy giọng một người phụ nữ vọng đến từ nơi rất xa, tên Jin đó. Đúng là to gan đến mức không biết sợ gì. Chị,
Gần đây chị thế nào? Trong một quán cà phê ven đường, hai người phụ nữ ngồi đối diện nhau. Một trong hai mặc áo blouse trắng, mang dáng vẻ của một nghiên cứu viên có gương mặt thanh tú nhưng lạnh lùng. Cô ngẩng đầu hỏi người đối diện, người phụ nữ có mái tóc đen dài nhấp một ngụm cà phê, đôi mắt xanh sáng cong thành hai vầng trăng non, chị vẫn khỏe. Việc học cũng rất thuận lợi, còn em thì sao? Sau đó, như chợt nhớ ra điều gì, đôi lông mày thanh tú của cô khẽ nhíu lại, vẻ mặt lộ ra chút lo lắng. Bây giờ em vẫn đang nghiên cứu loại thuốc nguy hiểm đó sao? Người phụ nữ có mái tóc ngắn màu nâu trà gật đầu, đó là công việc của em. Dường như không muốn nói thêm về chuyện này, cô chuyển sang chủ đề khác. Đúng rồi, chị. Trông sắc mặt chị rất tốt, có chuyện gì vui sao? Đương nhiên rồi. Người được gọi là chị lập tức nở nụ cười vô cùng rạng rỡ, có một người nào đó 2 ngày nữa sẽ đến thăm chị. Một người nào đó sao? Nhìn nụ cười sáng ngời đầy sức cuốn hút của cô, người phụ nữ tóc nâu trà cũng vô thức cong nhẹ khóe môi, lên tiếng trêu chọc, là bạn trai của chị sao? Không, không phải. Shiho, em đừng nói lung tung, người phụ nữ lập tức phủ nhận, gương mặt đỏ bừng, đồ mặt lạnh đáng ghét đó mới không phải bạn trai của chị. Giọng cô hơi lớn, lập tức thu hút ánh mắt của những người xung quanh. Cô vội nằm bò xuống bàn, vùi mặt vào cánh tay, nói chung, tên đáng ghét đó, chị mới không thích anh ta. Shiho nhìn đôi tay đỏ bừng của chị gái mình, khẽ bật cười. Trên người chị dường như có một loại sức mạnh kỳ diệu, chỉ cần ở bên cô, tâm trạng của người khác sẽ bất giác trở nên nhẹ nhõm. Shiho rất ngưỡng mộ chị gái, mặc dù vẫn bị tổ chức giám sát, chị cô có thể giống như một người bình thường, được đi học, kết bạn, thậm chí còn có thể thích một người nào đó. Shiho, em gái nhỏ của chị, em cứ yên tâm, chẳng bao lâu nữa, em sẽ được tự do. Chị nhất định sẽ làm được. Ngày hôm đó, chị cô đột nhiên gọi tới một cuộc điện thoại kỳ lạ. Sau cuộc gọi ấy, cô hoàn toàn mất liên lạc, không còn bất kỳ tin tức nào. Sau đó, Shiho nhìn thấy bản tin về một vụ hỏa hoạn tại khu chung cư nào đó trên truyền hình. Vụ cháy khiến một người tử vong và 3 người bị thương. Địa điểm xảy ra hỏa hoạn chính là nơi chị cô sinh sống. Người thiệt mạng kia cũng chính là chị gái cô, Miyano Akemi. Chị gái cô đã chết. Chuyện liên quan đến chân tướng cái chết của chị gái cô, tôi nghĩ đã đến lúc để cô biết rồi. Ngày hôm ấy, Jin đột nhiên tìm đến cô. Sau khi kể cho cô nghe chuyện liên quan đến Kudo Shinichi, sát thủ hàng đầu của tổ chức đã nói như vậy. Sau đó, hắn nói cho cô biết một sự thật khiến cô vô cùng kinh ngạc. Chuyện của Miyano Akami là do tổ chức làm. Jin nói, là anh giết chị ấy sao? Cô đã chất vấn như vậy. Khi đó, Jin bật cười một tiếng không rõ hàm ý. Giọng nói trầm thấp và lạnh lẽo của hắn chẳng hiểu vì sao lại có phần xa xăm, một người như cô ấy. Cho đến cuối cùng, cô vẫn không biết câu nói dang dở đó của Jin rốt cuộc có ý nghĩa gì. Haibara-san. Tiếng gọi từ xa truyền đến kéo cô gái ra khỏi dòng suy nghĩ. Mấy học sinh tiểu học cùng lớp chạy tới. Cô bé mặc váy màu hồng mỉm cười hỏi, chúng ta cùng về nhà nhé, được không? Bây giờ cô là Haibara Ai, học sinh mới vừa chuyển vào lớp 1 tỷ trường tiểu học Titan hôm nay. Cô không còn là nhà nghiên cứu thiên tài Sherry của tổ chức, người đã phát triển APTX 4869 rồi cuối cùng phản bội bọn chúng. Haibara Ai quay đầu nhìn Yoshida Ayumi, đôi mắt xanh băng giá của cô đặc biệt lạnh nhạt, cô không nói gì, chỉ tiếp tục bước đi. Thái độ lạnh lùng ấy khiến Kojima Genta bất mãn, không cần để ý đến cậu ta, đúng là đồ lạnh lùng. Nhưng mà, Ayumi khẽ cau mày, cuối cùng vẫn đuổi theo. Cô bé cùng Tsuburaya Mitsuhiko thay nhau lên tiếng, nhà cậu ở đâu vậy? Cậu vừa mới chuyển đến sao? Cậu không cần khách sáo đâu, bọn tớ có thể đưa cậu về nhà. Edowa Conan đi phía sau cái gọi là đội thám tử nhí, trên mặt hiện rõ vẻ chán nản. Trẻ con bây giờ đúng là nhiệt tình thật. Cho dù đối phương tỏ thái độ lạnh nhạt đến đâu, bọn chúng cũng chẳng hề bận tâm. Phố BK, khu 2, số 22. Cô gái vẫn luôn im lặng đột nhiên lên tiếng. Ánh mắt cô vô tình hoặc cố ý dừng trên cậu bé đeo cặp kính lớn phía sau. Conan sững người. Nơi đó, chẳng phải ở gần nhà cậu sao? Nhưng khu vực ấy có gia đình nào mang họ Haibara sao? Có lẽ nhờ sự xuất hiện của học sinh mới hôm nay, đội thám tử nhí từ trước đến nay chưa từng nhận được bất kỳ yêu cầu nào, cuối cùng cũng có vụ ủy thác đầu tiên. Hơn nữa, nội dung lần này không phải những việc vặt như tìm mèo hay tìm chó, mà là nhờ giúp tìm người anh trai đã mất tích suốt 1 tuần. Cuối cùng cũng có vụ làm ăn đầu tiên tìm tới cửa, quả thật đáng để chúc mừng. Tâm trạng Edogawa Conan hôm nay có thể nói là liên tục lên xuống. Ban đầu, cậu chỉ cho rằng đây là một vụ bắt cóc bình thường, nhưng phía sau dường như lại thấp thoáng bóng dáng người của tổ chức áo đen. Cậu vốn tưởng chỉ cần khống chế người phụ nữ chế tạo tiền giả kia là có thể lần theo manh mối, bắt gọn cả tổ chức áo đen. Không ngờ cô ta chỉ là một tên tội phạm chuyên làm tiền giả có biệt danh cáo bạc, hoàn toàn không có bất kỳ liên hệ nào với tổ chức. Đã mang biệt danh cáo bạc thì đừng mặc nguyên một bộ đồ đen khiến người khác hiểu lầm chứ. Ít nhất cũng phải ăn mặc cho phù hợp với biệt danh của mình mới đúng.
Nhưng chuyện khiến cậu bất ngờ nhất lại là cô bé mới chuyển trường, sống gần nhà cậu, bề ngoài lạnh lùng nhưng ngoài ra dường như chẳng có gì đặc biệt. Cô lại là người của tổ chức áo đen. Hơn nữa, cô còn là một kẻ đáng ghét thích trêu chọc người khác, đã lừa cậu rằng tiến sĩ Agatha bị sát hại. Người phụ nữ có sở thích xấu xa này còn có thể chơi đùa vui vẻ với người khác được không vậy? Edward Conan tràn đầy oán niệm nghĩ, tôi là người đã nghiên cứu ra APTX 4869. Trong nhà tiến sĩ Agatha, cô gái mang dáng vẻ của một học sinh lớp 1 bình tĩnh kể lại, sau đó tôi phản bội tổ chức. Trước khi bọn chúng giết tôi đã trốn thoát, chạy đến trước cửa nhà cậu rồi được ông bác này nhặt về. Loại thuốc đó, APTX 4869 rốt cuộc là thứ gì? Conan cau mày, nhìn chằm chằm cô bé đối diện, hơn nữa, tại sao cô lại chạy đến trước cửa nhà tôi? Đó chính là loại thuốc độc cậu đã uống vài tháng trước. Haibara ai cong môi, nở một nụ cười xinh đẹp nhưng lạnh lẽo, là loại thuốc độc chí mạng do tôi nghiên cứu, sau khi người dùng tử vong, không thể phát hiện thành phần độc tố qua việc khám nghiệm thi thể. Conan tức giận nghiến răng, cô là kẻ giết người. Đừng như vậy, Shinichi. Tiến sĩ Agatha bước lên ngăn cậu lại, ai cũng đã trốn khỏi tổ chức. Bây giờ tổ chức đang truy sát cô bé. Cái gì? Haibara ai hơi cụp mắt, cha mẹ tôi đều là thành viên của tổ chức. Họ vẫn luôn nghiên cứu loại thuốc đó cho tổ chức. Sau khi họ qua đời, tôi và chị gái cũng gia nhập tổ chức. Tôi tiếp tục công việc của cha mẹ, còn chị gái không có năng khiếu về dược phẩm nên chỉ bị tổ chức giám sát, sống một cuộc đời giống như người bình thường. Giọng cô gái vô cùng bình tĩnh. Conan dần yên lặng, chăm chú nghe cô kể lại đầu đuôi sự việc. Mấy năm trước, chị gái tôi qua đời. Ban đầu, tôi vẫn cho rằng đó là một tai nạn. Nhưng cách đây không lâu, tôi mới biết cái chết của chị là do tổ chức gây ra. Chính bọn chúng đã giết chị gái tôi. Nhớ đến cô gái luôn mang nụ cười rạng rỡ ấy, Haibara ai siết chặt nắm tay. Trong phòng hoàn toàn yên tĩnh, một lát sau, cô gái bình ổn lại cảm xúc rồi tiếp tục kể, tôi muốn biết tại sao tổ chức lại giết chị mình, nhưng dù đã hỏi nhiều lần, tôi vẫn không nhận được câu trả lời. Trước khi tổ chức chính thức giải thích, tôi đã dùng việc ngừng nghiên cứu thuốc làm phương thức phản kháng. Hành động đó khiến tổ chức nổi giận. Cuối cùng, bọn chúng kết luận tôi đã phản bội và quyết định xử tử tôi. Nếu cô đã bị xử tử, tại sao lại xuất hiện trước cửa nhà tôi? Conan không nhịn được cắt ngang. Đôi mắt xanh của Haibara ai nhìn về phía cậu bé, mang theo chút tò mò và dò xét, bởi vì tôi muốn tận mắt nhìn xem vị thám tử trung học được hắn đặc biệt chú ý rốt cuộc có gì khác biệt. Hắn? Conan khó hiểu hỏi, loại thuốc tôi nghiên cứu, APTX 4869, là một chất độc chí mạng. Những người từng sử dụng nó, không có ngoại lệ, cuối cùng đều tử vong. Haibara ai nói, ngoại trừ cậu và tôi. Tại sao? Conan hỏi. Bởi vì Jin, Haibara ai trả lời. Jin. Trong đầu hiện lên đôi mắt lạnh như băng của người đàn ông kia, Conan lập tức mở to mắt, không thể nào. Chính hắn đã ép tôi uống, người phụ trách xử tử tôi chính là Jin. Hắn bắt tôi uống loại thuốc do chính mình nghiên cứu, nhưng ở nơi những người khác không nhìn thấy, hắn lại đưa cho tôi một lọ thuốc. Sau khi uống chất lỏng trong đó, cơ thể tôi cũng giống như cậu, bị teo nhỏ. Conan đột nhiên nhớ lại sau khi bị ép uống thuốc, giữa lúc ý thức mơ hồ, dường như cậu còn bị ai đó đổ thêm một loại chất lỏng vào miệng. Trước đây, cậu vẫn cho rằng đó chỉ là ảo giác do cơ thể quá đau đớn gây ra. Nhưng nếu những gì Haibara nói là thật, Jin nói với tôi rằng hắn đã cho cậu uống một loại thuốc, có thể xem như thuốc giải bán thành phẩm. Kết quả là cậu không tử vong mà lại biến thành trẻ con. Xem ra tác dụng phụ của loại thuốc giải đó chính là khiến tế bào trong xương, cơ bắp, nội tạng, tóc và tất cả những bộ phận khác, ngoại trừ hệ thần kinh, thoái hóa về trạng thái thời thơ ấu trong quá trình trưởng thành. Chờ đã, chờ một chút. Conan kinh ngạc cắt ngang Haibara ai, nói như vậy, tên đó, thật ra đã cứu tôi sao? Nhưng tại sao? Ban đầu, trong danh sách kết quả sau khi sử dụng thuốc, trạng thái của cậu được ghi là không rõ. Nhưng Jin lại yêu cầu tôi sửa thành đã tử vong, đưa thuốc giải cho cậu, che giấu chuyện cậu vẫn còn sống trước tổ chức. Người có thể khiến hắn làm đến mức này là cậu ậu. Haibara ai đánh giá đứa trẻ từ trên xuống dưới, nhìn thế nào cũng chẳng thấy có điểm gì đặc biệt. Conan im lặng một lát rồi nói, dựa theo lời cô, Jin vốn phải giết cô, nhưng ngược lại để lại thuốc giải cho cô. Chẳng phải hắn cũng đối xử đặc biệt với cô sao? Haibara ai nhíu mày, tôi vẫn không thể nhìn thấu Jin. Hắn là sát thủ hàng đầu của tổ chức, phụ trách ám sát kẻ thù, xử lý những kẻ phản bội và thực hiện những giao dịch quan trọng. Hắn trực tiếp nghe lệnh từ boss, là một kẻ lạnh lùng, thủ đoạn tàn nhẫn. Nhưng hắn lại, tôi vẫn luôn cảm thấy trên người tên đó đang che giấu một bí mật nào đó. Đột nhiên biết rằng kẻ mình vẫn cho là thủ phạm hại mình thật ra lại cứu mình một mạng. Vị thám tử trung học chịu một cú sốc không hề nhỏ. Thế nhưng khi nhớ lại những lần chạm mặt người đàn ông kia, chỉ cần để ý kỹ sẽ nhận ra hắn chưa từng thật sự có ý định giết cậu. Một loại thuốc giải không rõ được lấy từ đâu. Cứu Haibara,
người đã phản bội tổ chức, nhiều lần vô tình hoặc cố ý buông tha cho cậu. Gin, rốt cuộc tại sao hắn lại làm như vậy, vẫn chưa tìm thấy cô ta sao? Một chiếc Porsche 356 Ampere sản xuất tại Đức lao nhanh giữa màn đêm. Thân xe màu đen tuyền trông vừa bí ẩn vừa lạnh lẽo, Jin một tay cầm vô lăng, tay còn lại giữ điện thoại, lạnh nhạt hỏi người ở đầu dây bên kia, "Xin lỗi, đại ca." Giọng vodka vang lên trong điện thoại, "Chúng ta đã dùng mọi cách rồi." Nhưng thật sự khó tin, người phụ nữ đó lại biến mất ngay tại nơi ấy. Jin lấy một điếu thuốc ngậm vào miệng rồi châm lửa, không tìm thấy thi thể nghĩa là cô ta vẫn chưa chết. Dù thế nào cũng phải nhanh chóng tìm ra cô ta, đưa đến trước mặt tôi. Nếu vì cô ta mà chuyện của tổ chức bị bại lộ thì sẽ rất phiền phức. Gin, cậu đã làm cách nào vậy? Sherry lại biến thành một đứa trẻ. Nhớ lại phản ứng kinh ngạc của Vermouth, Jin khẽ cong khóe môi, không rõ hàm ý. Quả nhiên, vẫn chỉ là bán thành phẩm. Gin, tôi đã gặp em gái mình rồi. Con bé đang nghiên cứu một loại thuốc rất lợi hại. Nhưng không biết có phải do tôi tưởng tượng hay không, tôi cảm thấy Shiho dường như không được vui. Nếu con bé có thể rời khỏi tổ chức, chắc chắn sẽ lại mỉm cười đúng không? Tôi nói cho anh biết, Shiho cười đẹp lắm đấy. Cho nên, tôi nghĩ, giá như mình có thể giúp được Shiho thì tốt biết bao ở. Jin cụp mắt, mặc dù vẫn không thể sánh với cô em gái tài năng xuất chúng của cô, nhưng xem ra những nỗ lực của cô cũng không hoàn toàn vô ích. Đồ ngốc, đại ca, xin lỗi. Vẫn chưa có tin tức gì về người phụ nữ Sherry đó. Trong một nhà hàng cao cấp có phong cách tao nhã, giữa tiếng nhạc nhẹ nhàng êm dịu, người đàn ông đeo kính râm lên tiếng. Đối diện cậu ta, người đàn ông lạnh lùng có mái tóc dài màu bạc ánh vàng đang cắt miếng bít tết. Động tác của hắn đặc biệt thành thạo, cô ta có tính cách vô cùng cẩn thận, chắc chắn đang trốn ở nơi nào đó. Cậu không tìm thấy cũng là chuyện bình thường. Vodka có phần buồn bực, cắn miếng bít tết mềm mại và thơm ngon trên nĩa. Cậu ta luôn cảm thấy câu nói cuối cùng của đại ca mang theo chút ghét bỏ và khinh thường. Nhưng món bít tết ở nhà hàng đại ca chọn thật sự rất ngon. Xin lỗi đã làm phiền hai vị. Một nhân viên phục vụ cầm đàn violin bước tới. Thiếu niên trông khoảng 17, 18 tuổi. Gương mặt vẫn còn đôi chút non nớt, nhưng ngũ quan tinh tế khiến cậu giống như một khối ngọc đẹp chưa được mài dũa. Thiếu niên nở nụ cười. Không biết hai vị có đồng ý để tôi biểu diễn một bản nhạc góp vui không? Hả? Vodka sững người. Hai người đàn ông trưởng thành cùng ăn cơm mà cũng cần biểu diễn góp vui sao? Nhớ tới sở thích của người đàn ông đối diện với những loại hình nghệ thuật tao nhã, Vodka quay sang nhìn Jin. Đại ca, đây là do anh sắp xếp sao? Hai vị vừa hay là bàn khách thứ 2000 của nhà hàng chúng tôi. Đây là dịch vụ đặc biệt mà nhà hàng dành tặng cho hai vị. Thiếu niên đặt đàn violin lên vai, nụ cười ôn hòa như ngọc. Hai vị muốn nghe bản nhạc nào? Biến đi. Jin không ngẩng đầu, lạnh lùng lên tiếng. Thiếu niên sững người, vẻ mặt thoáng hiện sự tủi thân và hoảng sợ. Quý khách. Jin chậm rãi nâng mắt. Đôi mắt xanh sẫm lóe lên ánh sáng lạnh lẽo. Tôi nói, biến đi. Ngài. Đôi mắt xinh đẹp của thiếu niên hơi đỏ lên. Cậu cắn môi dưới. Lần trước ngài đâu đối xử với tôi như vậy. Đại ca, anh quen cậu ta sao? Vodka cảm thấy mối quan hệ giữa hai người trước mặt dường như không bình thường. Nhưng một trong số đó lại là đại ca của cậu ta, người vẫn luôn bị xem là sát thủ máu lạnh không có tình cảm. Jin cau mày, chán ghét liếc nhìn thiếu niên đang sắp khóc rồi quay sang nói với Vodka, tôi đi trước. Nói xong, hắn đứng dậy rời đi. Khi đi ngang qua thiếu niên, Jin lạnh lùng nói, đi theo. Thiếu niên sửng sốt, lập tức vui mừng đáp lời, gương mặt vốn đã tinh xảo thoáng chốc trở nên rạng rỡ. Cậu tùy tiện đặt cây đàn violin lên bàn, rồi vội vàng đuổi theo người đàn ông. Đại ca. Vodka trợn mắt há miệng nhìn Jin đi thẳng ra ngoài mà không quay đầu lại. Thiếu niên bước nhanh đến bên Jin, nghiêng đầu nói gì đó với hắn, trên mặt là một nụ cười khiến người khác kinh ngạc. Đại ca của cậu ta. Vodka há miệng, gương mặt đầy vẻ khó tin. Người đại ca anh minh thần võ, không gì không làm được trong lòng cậu ta. Dường như có một sở thích hơi khác người. Đi bên cạnh Jin, thiếu niên chăm chú nhìn gương mặt nghiêng của hắn, vẻ mặt vừa ngượng ngùng vừa kích động. Quả nhiên ngài vẫn còn nhớ tôi. Đừng diễn nữa, Vermouth. Jin dừng bước, giọng nói lạnh đến mức gần như đóng băng. Ôi chao, vẫn không biết phối hợp như vậy. Đúng là một người đàn ông nhàm chán. Lúc này, hai người đang đứng trong một con hẻm tối. Giọng phụ nữ vang lên từ miệng thiếu niên đang mang vẻ e thẹn. Sau đó, cậu đưa tay kéo lớp mặt nạ dán trên mặt xuống từ phần cổ, biến thành một người phụ nữ tóc vàng có gương mặt diễm lệ như hoa anh túc. Vẻ mặt Jin vẫn lạnh lẽo như thường lệ. Màn biến hóa ngay trước mắt cũng không khiến biểu cảm của hắn thay đổi, chỉ làm ánh mắt lạnh thêm vài phần. Cậu nói xem, sau chuyện vừa rồi, Vodka có hiểu lầm xu hướng của cậu không? Vermouth cười hỏi. Jin đưa tay vào trong áo. Vermouth lập tức lùi lại một bước, nhưng nụ cười trên mặt không hề giảm. Thôi nào, chỉ là một trò đùa nhỏ thôi. Jin chắc không đến mức chẳng có chút hài hước nào chứ. Dù sao vị sát thủ hàng đầu lạnh lùng, tàn nhẫn kia lại ra tay cứu một học sinh trung học hoàn toàn không liên quan.
Cô muốn làm gì? Jin nhìn chằm chằm người phụ nữ đang mỉm cười đối diện, bắt đầu cân nhắc xem có nên tiếp tục hợp tác với kẻ có sở thích xấu xa này hay không. Tôi còn có thể hiểu được chuyện cậu cứu Sherry, nhưng còn cậu thám tử trung học kia thì sao? Vermont đi vòng quanh Jin một lượt, cậu lại có hứng thú với một học sinh trung học như vậy. Không thể không khiến tôi nảy sinh một vài suy đoán táo bạo. Rốt cuộc cô muốn làm gì? Jin lạnh lùng hỏi. Nhưng vừa rồi, cậu thậm chí còn chẳng buồn nhìn thiếu niên do tôi giả trang lấy một lần. Vermont thất vọng vuốt gương mặt mình, rõ ràng ngoại hình vừa rồi cũng rất xuất sắc. Vermont, đối mặt với người phụ nữ này, Jin cảm thấy sự kiên nhẫn của mình sắp cạn kiệt. Nóng tính như vậy không tốt đâu. Nhận ra mình sắp chạm đến giới hạn của người đàn ông, Vermont lập tức thu liễm đôi chút. Tôi chỉ rất tò mò về hai đứa trẻ được cậu âm thầm bảo vệ, nên không nhịn được muốn đi xem thử mà thôi. Người phụ nữ nhìn Jin với ánh mắt mang theo vài phần dò xét và khiêu khích. Jin, cậu sẽ không ngăn cản tôi chứ? Jin liếc cô một cái, sau đó xoay người rời đi mà không hề quay đầu. Nhận được sự ngầm đồng ý của người đàn ông, trên gương mặt xinh đẹp của Vermont lập tức nở một nụ cười rực rỡ. Nụ cười ấy khiến con hẻm tối tăm dường như cũng sáng hơn vài phần. Đáng tiếc, người có thể thưởng thức nó đã không chút lưu luyến rời đi. Hoặc có lẽ, hắn chưa từng chú ý đến. Là bóng bay siêu nhân mặt nạ. Trong công viên trung tâm vào dịp cuối tuần, đâu đâu cũng có thể nhìn thấy những nhóm trẻ em tụ tập vui chơi. Nhân lúc thời tiết đẹp, đội thám tử nhí chủ động xuất phát, đến công viên chơi đùa. Không, phải nói là tìm kiếm cơ hội gặp phải một vụ án. Genta tinh mắt lập tức nhìn thấy nhân viên đang phát bóng bay siêu nhân mặt nạ cách đó không xa, hưng phấn chạy tới. Ayumi và Mitsuhiko cũng vội vàng đuổi theo phía sau. Đúng là tràn đầy năng lượng. Conan nhìn mấy đứa trẻ đang hào hứng chọn bóng bay, không nhịn được cảm thán. Sau đó, cậu liếc nhìn Haibara Ai bên cạnh, người cũng tỏ vẻ không mấy hứng thú. Cô không đến tham gia sao? So với những món đồ chơi trẻ con đó, tôi hứng thú với cấu tạo cơ thể của cậu hơn. Cô gái có gương mặt lạnh nhạt liếc cậu. Vì vậy, cậu có thể cung cấp cho tôi một ít máu không? Tôi muốn nghiên cứu thử. Không, không cần đâu. Conan toát mồ hôi lạnh, lặng lẽ tránh xa nhà nghiên cứu cuồng nhiệt này vài bước. Tôi muốn biết sau khi sử dụng loại thuốc đó cùng thuốc giải bán thành phẩm, chức năng tế bào có xuất hiện biến đổi gì hay không? Haibara Ai bình tĩnh giải thích mục đích. Vậy tại sao cô không dùng máu của mình? So với tôi, máu trong cơ thể cô, nơi tác dụng của thuốc vẫn chưa hoàn toàn biến mất, chắc chắn hữu ích hơn chứ. Conan hạ giọng nói. Trên mặt Haibara Ai lộ ra vẻ khinh thường, kết quả phân tích mẫu của tôi đã có từ lâu. Tôi chỉ muốn so sánh với cậu mà thôi, dù sao chỉ có 2 mẫu thử, những yếu tố cần loại trừ thật sự quá nhiều. Mẫu thử còn lại, Conan khẽ giật khóe môi, hoặc là Haibara Ai hạ thấp giọng, nếu có thể gặp Jin. Haibara. Conan đột nhiên đưa tay kéo tay áo cô gái, ánh mắt nhìn sang bên kia đường, bị cắt ngang dòng suy nghĩ. Haibara Ai nhìn theo tầm mắt cậu, trong khoảnh khắc, cô hoàn toàn sững sờ, đó là Jin. Ở phía đối diện đường, một bóng người mặc áo khoác dài màu đen bước ra khỏi cửa hàng tiện lợi rồi đi vào con hẻm bên cạnh. Mái tóc dài màu bạc ánh vàng chỉ thoáng hiện rồi biến mất. Vodka không có mặt. Haibara Ai quay lưng về phía đường phố, hạ giọng nói, có lẽ Jin đang thực hiện nhiệm vụ một mình. Đây chẳng phải là một cơ hội tốt sao? Conan đột nhiên nói. Hai đứa trẻ nhìn nhau, sau đó lại liếc ba người bạn vẫn đang vây quanh chỗ phát bóng bay. Chúng lặng lẽ đi về phía con hẻm mà người đàn ông vừa bước vào. Kudo. Haibara Ai nói, cẩn thận một chút. Yên tâm đi, đứa trẻ đáp, tôi cũng muốn làm rõ rốt cuộc tên đó có mục đích gì. Bóng dáng gầy nhỏ của hai đứa trẻ dần chìm vào bóng tối nơi đầu hẻm, ánh sáng trong con hẻm vô cùng mờ tối. Chỉ có một dải trời xanh nhỏ hẹp hiện ra phía trên đỉnh đầu, hai đứa trẻ cẩn thận bước về phía trước, không ai phát ra tiếng động. Không còn đường. Conan đã đi đến cuối con hẻm, nhưng vẫn không phát hiện bóng dáng Jin. Phía trước rõ ràng chỉ là một bức tường gạch. Cái gì? Haibara cũng không thể tin nổi. Rõ ràng chúng ta đã nhìn thấy Jin đi vào đây. Đến đây là hết. Giọng nói trầm thấp, lạnh lẽo vang lên sau lưng hai người. Trong con hẻm tối tăm, âm thanh ấy mang theo một cảm giác nguy hiểm không rõ. Hai đứa trẻ lập tức quay đầu. Người đàn ông mặc áo khoác dài màu đen gần như hòa làm một với bóng tối. Mơ hồ có thể nhìn thấy khóe môi hắn nhếch lên, tạo thành một độ cong sắc bén. Jin. Conan bước lên một bước, che Haibara Ai ở phía sau. Đến lúc này mà vẫn còn muốn thể hiện phong độ quý ông sao? Kudo Shinichi. Người đàn ông từng bước tiến về phía hai đứa trẻ. Mỗi tiếng bước chân dường như đều dẫm thẳng lên trái tim của chúng. Anh. Tại sao thái độ của người này lại đột nhiên thay đổi? Rõ ràng trước đó hắn còn Jin, anh lấy thuốc giải từ đâu? Câu hỏi đã bị dồn nén trong lòng từ lâu khiến Haibara Ai không nhịn được lên tiếng. Tại sao anh lại cứu tôi và Kudo? Có lẽ là vì... Thú vị. Giọng Jin tràn đầy vẻ giễu cợt, nhìn phản ứng của hai người khiến tôi cảm thấy rất vui. Cái gì? Haibara Ai kinh ngạc mở to mắt,
Anh chỉ đang, thời gian chơi đùa kết thúc rồi, Kudo Shinichi, Sherry. Jin nói rồi đưa tay vào trong ngực áo. Cô, rốt cuộc là ai? Conan vẫn luôn quan sát cuộc trò chuyện giữa Haibara Ai và người đàn ông, đột nhiên lên tiếng. Động tác của đối phương lập tức khựng lại. Kudo. Haibara Ai kinh ngạc nhìn cậu, ý cậu là, người này căn bản không phải Jin. Conan nhìn chằm chằm người đàn ông đối diện, đôi mắt sáng ngời và sắc bén, tên đó sẽ không nói những lời lờ khoa trương như vậy. Cậu suy nghĩ một lát mới tìm được cách miêu tả tương đối thích hợp. Đúng là nhạy bén, giọng phụ nữ vang lên từ miệng người đàn ông đối diện, chẳng trách tên đó lại chú ý đến cậu như vậy. Ngay sau đó, hai đứa trẻ chỉ cảm thấy hoa mắt. Người đàn ông trước mặt lập tức biến thành một người phụ nữ có gương mặt vô cùng xinh đẹp và quyến rũ. Haibara Ai nhận ra thân phận của đối phương, Vermouth, lại là tên của một loại rượu. Conan cảnh giác nhìn người phụ nữ xa lạ trước mặt, chẳng lẽ cô ta cũng là? Vermouth tiến lên vài bước, duỗi những ngón tay thon dài, màu đỏ tươi trên móng tay lóe lên khi cô nâng cằm Conan, nhìn cậu từ trái sang phải rồi đưa ra nhận xét, trông cũng chẳng có gì đặc biệt. Cùng lắm chỉ là một đứa trẻ có vẻ ngoài khá thông minh mà thôi. Conan bị người phụ nữ tùy ý đánh giá. Haibara Ai trơ mắt nhìn tình hình phát triển theo một hướng kỳ quái. Cô đang làm gì vậy? Khó khăn lắm Conan mới thoát khỏi tay người phụ nữ, lập tức lùi lại vài bước. Nhưng cho dùng như vậy, cậu vẫn không để Haibara Ai phía sau lộ ra trước mặt đối phương. Ồ, Vermouth chống tay dưới cằm. Động tác ấy khiến cô trông càng thêm quyến rũ, dường như cũng khá thuận mắt. Nhưng hình như vẫn còn thiếu thứ gì đó. Conan ngơ ngác chớp mắt. Cái gì? Vermouth chuyển ánh mắt sang Haibara Ai vẫn đang im lặng. Tôi đại khái có thể hiểu nguyên nhân tên đó cứu Sherry. Nhưng mà, ánh mắt cô lại quay về Conan, tràn đầy vẻ thăm dò. Còn cậu, thám tử nhỏ, tôi thật sự không hiểu. Cô biết tại sao Jin lại cứu tôi sao? Haibara Ai ngẩng đầu hỏi. Tên đó là một người rất mềm lòng. Vermouth cong môi, nụ cười trên mặt mang theo chút giễu cợt, nhưng vẫn nguy hiểm và mê, hoặc như một đóa hoa anh túc. Đáng tiếc, người có thể khiến hắn mềm lòng đã. Mềm lòng. Tên đó sao? Đôi mắt Conan mở lớn đến mức gần như sắp rơi ra ngoài. Nếu hắn không mềm lòng, tại sao lại cứu hai người? Ánh mắt Vermouth nhìn hai đứa trẻ mang theo hàm ý sâu xa. Tôi rất có hứng thú với hai người đấy. Trong xe, Vodka nhìn người đàn ông ngồi ở ghế lái, mấy lần muốn nói lại thôi. Muốn nói gì thì nói. Jin ngậm thuốc lá, mắt vẫn nhìn con đường phía trước. Được cho phép, Vodka cẩn thận lên tiếng. Đại ca, anh và cậu nhóc vừa rồi. Jin không nói gì, nhưng nhiệt độ trong xe dường như đã hạ xuống vài độ. Vodka hoàn toàn không nhận ra, vẫn cố gắng lựa chọn từ ngữ. Đại ca, chẳng lẽ anh thật sự thích đàn ông sao? Nhưng anh cứ yên tâm, dù thế nào anh vẫn là đại ca của em. Tốc độ xe bắt đầu tăng lên. Đúng rồi đại ca, Vodka đột nhiên nhớ ra điều gì đó, vẻ mặt trở nên kỳ lạ, anh sẽ không có ý gì với em chứ? Két, Jin đạp phanh, nhướng mày nhìn Vodka, đưa ví tiền đây. Vodka ngoan ngoãn làm theo, dâng ví tiền của mình lên. Jin nhận lấy, sau đó Vodka lập tức bị đạp xuống xe, tự đi bộ đến Osaka đi, tiện thể làm nguội bớt trí tò mò của cậu. Jin nói xong, không chút lưu tình khởi động xe, Vodka bị phụt đầy khói xe, vẻ mặt đau khổ. Đại ca, đi bộ từ Tokyo đến Osaka không phải chuyện đùa đâu, chẳng lẽ em thật sự đoán đúng rồi sao? Đại ca không thích phụ nữ mà lại thích đàn ông. Tác giả có lời muốn nói, những người bên cạnh đều là một đám trợ công đắc lực, hai nhân vật chính bị bẻ cong, những người bạn bên cạnh đã góp không ít công sức. Đột nhiên cảm thấy Vodka ngốc nghếch đáng yêu cũng thú vị thật. Thật tình, mới chớp mắt mà hai người đã biến mất, hại bọn tớ chỉ lo đi tìm, căn bản không được chơi gì cả. Kojima Genta vừa đi vừa oán trách. Genta, cậu bớt nói vài câu đi. Yoshida Ayumi nói rồi quay đầu nhìn hai người đi phía sau, Conan và Haibara. Lần sau hai cậu đừng chạy lung tung nữa, không tìm được hai cậu, bọn tớ lo lắng lắm. Saburaya Mitsuhiko cũng phụ họa, đúng vậy, sau đó bọn tớ cứ phải đi tìm hai cậu suốt. Xin lỗi nhé. Bọn tớ chỉ nhìn thấy bên kia có một cửa hàng kem trông rất ngon nên. Conan tùy tiện tìm một cái cớ, đồng thời nháy mắt với Haibara Ai. Nhận được tín hiệu mau xin lỗi của Conan, Haibara Ai đành lên tiếng, lần sau sẽ không như vậy nữa. Sóng gió nhỏ này cuối cùng cũng lắng xuống. Thật tình, đám trẻ này. Conan đau đầu thở dài, khi quay đầu lại, cậu phát hiện Haibara Ai đang không chớp mắt nhìn mình, khóe miệng lập tức giật nhẹ. Cô nhìn tôi như vậy làm gì? Tôi chỉ đang quan sát. Haibara Ai hạ thấp giọng để tránh bị ba đứa trẻ phía trước nghe thấy. Rốt cuộc cậu có điểm gì đặc biệt mà có thể khiến Jin chú ý? Này, tại sao cô cũng giống người phụ nữ kia vậy? Conan bất đắc dĩ nói, tôi làm sao biết tên đó nghĩ gì. Hơn nữa, Vermouth đã nói cô ta hiểu nguyên nhân Jin cứu cô biết chuyện đó là gì không? Haibara Ai lắc đầu, hoàn toàn không có manh mối. Không, hình như tôi có thể đoán được một chút,
Conan nhìn cô đầy nghi vấn. Lúc tôi bị xử tử, Jin đưa cho tôi lọ thuốc giải đó, sau đó còn nói một câu rất kỳ lạ. Haibara ai nhớ lại. Kỳ lạ sao? Khi gặp chị gái cô ở Tokyo, nhớ thay tôi gửi lời hỏi thăm, hắn đã nói như vậy. Haibara ai kể. Vì vậy, tôi cảm thấy chuyện Jin làm có thể liên quan đến chị gái tôi. Nhưng đây cũng chỉ là suy đoán. Trước đây, khi gặp chị, tôi biết chị có một người mình thích. Chị gọi người đó là đồ mặt lạnh đáng ghét, nhưng tôi có thể nhận ra chị thật sự rất thích anh ta. Nếu người đó là Jin, thì tôi thật sự muốn gặp thử người có thể gọi tên đó là đồ mặt lạnh đáng ghét trông như thế nào. Conan tưởng tượng một lúc rồi không nhịn được lên tiếng. Haibara ai mím môi cười. Chị tôi là một người rất kỳ lạ. Ở bên cạnh chị ấy, người ta rất dễ thả lỏng, giống như được ánh mặt trời chiếu lên người vậy, vô cùng ấm áp. Giọng Haibara ai dần nhỏ xuống. Conan đang định an ủi thì cô gái đã chuyển sang chủ đề khác, nhắc mới nhớ, làm sao cậu biết người vừa rồi không phải Jin? Tôi ngửi thấy mùi nước hoa, loại nước hoa dành cho phụ nữ. Conan phối hợp chuyển chủ đề, trên người Jin chỉ có mùi thuốc lá. Còn mùi thuốc lá trên người kẻ vừa rồi là của một nhãn hiệu khác, loại thuốc lá dành cho phụ nữ. Nhận ra ánh mắt Haibara ai nhìn mình càng lúc càng kỳ lạ, Conan dừng lại, sao vậy? Trên mặt Haibara ai lộ ra vẻ hơi khó xử, cậu nói xem, tôi nên khen khứu giác của cậu nhạy bén đến mức vượt qua giới hạn loài người, hay nên nghi ngờ mối quan hệ giữa cậu và Jin? Đến cả việc tên đó hút loại thuốc nào cậu cũng biết ê. Conan, thật ra còn một nguyên nhân khác. Ngay khi người kia mở miệng gọi cậu, Conan đã cảm thấy có điều gì đó không đúng. Bởi vì Jin luôn gọi cậu là thám tử Kudo hoặc thám tử Kudo chính nghĩa, nhưng người vừa rồi lại trực tiếp gọi Kudo Shinichi. Ngay lúc đó, cậu đã cảm thấy có gì đó kỳ lạ. Tuy nhiên, nhìn vẻ mặt của Haibara ai, Conan im lặng nuốt lại suy luận chưa kịp nói ra. Cậu luôn cảm thấy nếu nói ra, có lẽ sẽ gây nên một hiểu lầm hoàn toàn không cần thiết khác. Hy vọng Vermouth không phải là người nhiều lời. Nếu cô ta kể chuyện này cho Jin, khoan đã, rốt cuộc cậu đang lo lắng điều gì vậy? Tất cả đều tại Haibara ai và Vermouth, khiến cậu cứ suy nghĩ theo những hướng kỳ quái. Ồ, Jin, hình như tôi vừa phát hiện một chuyện rất thú vị. Người phụ nữ có mái tóc vàng xoăn ngồi trong quán cà phê gọi điện thoại, khóe miệng mang theo nụ cười như đang chuẩn bị một trò đùa. Chuyện gì? Giọng Jin bình thản vang lên từ đầu dây bên kia. Tôi giả dạng cậu để tiếp cận hai đứa trẻ đó. Không ngờ vị thám tử nhỏ mà cậu luôn chú ý lại nhận ra ngay lập tức. Ánh mắt của cậu không tệ đâu. Vermouth ung dung nâng tách cà phê lên nhấp một ngụm. Giả dạng tôi. Jin cau mày hỉ. Khi đó cậu nên có mặt ở đây. Ánh mắt của thám tử nhỏ lúc vạch trần tôi. Cậu không được nhìn thấy thật đáng tiếc. Vermouth vô tình để lộ chuyện rồi bị bắt tại trận, lập tức đổi chủ đề. Vermouth, cô giả dạng tôi. Jin không bị cô đánh lạc hướng. Vermouth âm thầm thở dài, đúng là một kẻ khó đối phó. Không sai, tôi giả dạng cậu để tiếp cận Kudo Shinichi và Sherry. Không ngờ lại được xem một màn kịch thú vị. Nhìn ánh hoàng hôn rực rỡ phía chân trời, gương mặt xinh đẹp của Vermouth hiện lên một nụ cười phức tạp. Jin, trong khi cậu chú ý đến vị thám tử trung học đó, cậu ta dường như cũng đặc biệt để ý đến cậu. Người đàn ông trong điện thoại không lên tiếng. Đừng tiếp tục dành quá nhiều sự chú ý cho vị thám tử đó nữa, Jin. Vermouth nhấp một ngụm cà phê đã nguội, vị đắng lan trên đầu lưỡi, nếu vị tiên sinh kia phát hiện. Nếu vậy, cô hợp tác với tôi cũng không thoát khỏi liên can. Jin nói xong liền cúp máy. Nghe tiếng ngắt cuộc gọi trong điện thoại, người phụ nữ khẽ thở dài. Tôi chỉ lo rằng một ngày nào đó trong tương lai, cậu sẽ lựa chọn đứng về phía đối lập với tổ chức. Một lựa chọn gần như không có khả năng sống sót. Trong khi cậu chú ý đến vị thám tử trung học đó, cậu ta dường như cũng đặc biệt để ý đến cậu. Giọng Vermouth vẫn vang vọng bên tai. Jin khẽ cười, thấp giọng nói, thú vị, đại ca, mọi chuyện đã được xử lý xong. Vodka xuất hiện bên ngoài cửa xe. Nghe tiếng còi cảnh sát vọng lại từ cách đó không xa, Jin nheo mắt, xảy ra chuyện gì? Trong lúc giải quyết tên đó, quản gia của hắn nhìn thấy nên đã bấm chuông báo động. Vodka có phần ngượng ngùng, ông già đó cũng bị em tiện tay xử lý rồi, vẫn lỗ mãng như vậy. Jin cau mày. Vodka nhìn về phía sau, cảnh sát sắp tới rồi. Đại ca, lần này anh sẽ không bắt em đi bộ từ Osaka về nữa chứ? Jin vốn định bảo Vodka lên xe, nghe vậy lập tức khởi động, cậu nhắc tôi mới nhớ, tốt nhất nên làm đến nơi đến chốn. Chiếc Porsche vẽ nên một đường cong đẹp mắt rồi nghênh ngang rời đi. Vodka tự đào hố chôn mình. Sau khi tạm biệt mấy đứa trẻ, Conan trở lại văn phòng thám tử Mori, nơi cậu đang tạm thời sống nhờ. Vừa đẩy cửa vào, trước mắt cậu đã tối sầm, đồng thời, một giọng Osaka quen thuộc vang lên bên tai. Chào, nhóc con, cậu về rồi à? Ha! Hattori Heiji. Conan ngẩng đầu. Thiếu niên có làn da ngăm đen đang nở nụ cười rạng rỡ, hàm răng trắng đặc biệt nổi bật. Không lễ phép gì cả. Phải gọi tôi là anh Heiji hoặc anh Hattori, biết chưa, nhóc con?
Vị thám tử trung học nổi tiếng vùng Kansai đưa tay gõ lên đầu đứa trẻ một cái. Không đời nào. Muốn cậu gọi một người bằng tuổi mình là anh, đúng là nằm mơ. Cho dù hiện tại cậu mang hình dáng trẻ con cũng không được. Conan không chút do dự từ chối. Tại sao cậu lại ở đây? Conan, không được vô lễ như vậy. Ran chống tay lên eo, nghiêm túc nói với đứa trẻ. Conan bĩu môi. Ran, sao cậu lại bênh người ngoài thế? Hattori Heiji cúi người xuống, cố gắng để tầm mắt ngang bằng với đứa trẻ. Lần này tôi tới để tìm Kudo Shinichi quyết đấu lần nữa. Nhóc có biết tên Kudo đó đang ở đâu không? Conan lắc đầu, anh Shinichi bình thường rất bận, đã lâu rồi không có tin tức. Cho nên cậu mau chóng từ đâu tới thì trở về đó đi. Đáng tiếc thật. Hattori Heiji đứng thẳng dậy, uổng công tôi còn cố ý đi nhờ xe của bố khi ông ấy đến Tokyo công tác. Moriko Goro, người gần đây danh tiếng tăng cao, bất mãn chen vào. Không có tên nhóc kia thì chẳng lẽ tôi không phải thám tử sao? Hoàn toàn phớt lờ Moriko Goro. Hattori Heiji vẫn mang vẻ tiếc nuối. Đáng tiếc thật. Đúng là đáng tiếc. Chẳng có gì đáng tiếc cả. Conan âm thầm oán trách. Tên này xuất hiện thì chẳng bao giờ có chuyện tốt. Lần trước, Hattori đã ép cậu uống một cốc rượu bạch can. Mặc dù cơ thể tạm thời khôi phục về dáng vẻ học sinh trung học, cậu cũng suýt bị gian phát hiện chân tướng. Chỉ cần nhớ lại thôi cũng khiến cậu toát mồ hôi lạnh ửng. Nhưng chuyện này cũng khiến Conan chợt nghĩ đến một điều. Hình như Haibara vẫn chưa biết chuyện khi bị cảm, sốt rồi uống rượu bạch can, cơ thể có thể tạm thời trở lại bình thường. Suy nghĩ một lát, Conan cầm cặp sách lên, ngẩng mặt nói với Ran, Rani-chan, em muốn đến nhà tiến sĩ Agasa làm bài tập cùng Haibara. Haibara. Ran nhớ lại, là học sinh mới chuyển đến lớp em sao? Không thành vấn đề, nhưng đừng về quá muộn nhé. Vâng, em biết rồi. Tạm biệt Rani-chan. Cho nên, vì trong nhà cô bạn Thanh Mai Trúc Mã của cậu xuất hiện một người muốn tìm cậu quyết đấu, cậu chịu không nổi nên chạy đến đây sao? Trong tầng hầm nhà tiến sĩ Agasa, Haibara ai ngẩng đầu khỏi đống chai lọ. Việc dòng suy nghĩ bị cắt ngang khiến tâm trạng cô gái có phần khó chịu, cố ý chạy tới tìm tôi, nghĩa là cậu đã chuẩn bị tinh thần trở thành mẫu thí nghiệm rồi sao? Như để phụ họa với lời cô, trên chiếc đèn cồn bên cạnh, chất lỏng đang được đun nóng trong cốc chịu nhiệt đột nhiên nổi lên một bong bóng, sau đó phát ra tiếng bụp. Conan, làm sao đây? Cậu dường như nhìn thấy luồng khí đen đang lượn lờ sau lưng Haibara ai. Thật ra còn có một nguyên nhân khác. Conan nuốt nước bọt, cố gắng phớt lờ luồng khí đen gần như đã thành hình phía sau cô gái. Tôi nghĩ cô sẽ rất hứng thú. Chuyện này có liên quan đến loại thuốc cô nghiên cứu. Đôi mắt xanh băng giá của Haibara ai lập tức nhìn sang. Lần trước, khi Hattori Heiji tới Tokyo, tôi vừa hay bị cảm và sốt. Tên đó cho tôi uống một cốc rượu bạch can, sau đó cơ thể tôi đã khôi phục. Conan bắt đầu kể cho Haibara ai nghe trải nghiệm của mình. Cơ thể khôi phục. Ánh mắt Haibara ai trở nên chăm chú, biến trở lại dáng vẻ ban đầu sao? Đúng vậy, Conan gật đầu, đáng tiếc là trạng thái đó chỉ duy trì trong một thời gian rất ngắn. Nếu đúng như những gì cậu nói, loại rượu bạch can đó có lẽ chứa một chất xúc tác làm tăng tốc độ phân chia tế bào. Haibara ai cúi đầu suy nghĩ, việc bị sốt khiến quá trình trao đổi chất trong cơ thể tăng nhanh, cộng thêm chất xúc tác trong loại rượu đó. Một lát sau, cô ngẩng đầu nhìn Conan, thật muốn được tận mắt chứng kiến. Khóe miệng Conan co giật, ánh mắt tiếc nuối vì tôi không bị sốt của cô là sao vậy? Bị cậu nhìn ra rồi. Haibara ai hoàn toàn không che giấu sự tiếc nuối trong mắt. Ánh mắt rõ ràng như vậy thì ai chẳng nhận ra. Conan gần như phát điên. Haibara ai nhún vai, lần sau khi bị sốt, nhớ thử nghiệm lại. Tôi muốn tận mắt quan sát quá trình tế bào bị kích thích. Đừng nói chuyện đó bằng giọng bình thường như đang nhắc ngày mai dự báo có mưa, nhớ mang ô được không? Vị thám tử trung học được mệnh danh là vị cứu tinh của cảnh sát Nhật Bản không nhịn được than phiền. Nếu có thể tự mình trải nghiệm, chắc chắn sẽ thu được số liệu trực quan hơn. Haibara ai lại bắt đầu nảy ra một ý tưởng mới. Cô đủ rồi đấy. Conan mệt mỏi nói, bắt đầu nghi ngờ việc kể chuyện này cho nhà nghiên cứu cuồng nhiệt kia rốt cuộc có phải lựa chọn sáng suốt hay không. Tác giả có lời muốn nói, từ sau khi Haibara xuất hiện, dường như Conan đã thức tỉnh khả năng than phiền. Quả nhiên môi trường xung quanh cũng sẽ ảnh hưởng đến tính cách của một người. Cười. Kể từ khi Conan nói cho Haibara ai biết rằng lúc bị sốt, uống rượu bạch can có thể khiến cơ thể tạm thời khôi phục, vị thám tử trung học bắt đầu phải sống những ngày bị nhà nghiên cứu cuồng nhiệt mong chờ mình phát sốt. Đôi mắt xanh ban giá ấy luôn tràn đầy sự cố chấp và kiên trì, chỉ thiếu việc mỗi ngày cầm nhiệt kế ghi lại thân nhiệt của Conan. Vị thám tử trung học trước kia, hiện đang mang thân phận học sinh tiểu học Edogawa Conan, đã trải qua hơn một tháng vô cùng khổ sở. Nhưng hôm nay, cuối cùng cậu cũng có thể thở phào nhẹ nhõm, bởi một đợt không khí lạnh đột ngột tràn về sau khi mùa đông bắt đầu. Người luôn chăm chú chờ cậu bị bệnh là Haibara ai cuối cùng cũng thành công bị cảm. Chuyện này gọi là gì nhỉ? Ác giả ác báo sao? Vị thám tử trung học đã biến thành học sinh tiểu học, dường như cả tâm lý cũng trở về độ tuổi trẻ con. Cậu ngồi trên ghế, đắc ý nhìn cô bé bên cạnh đang ho khan.
Haibara Ai liếc cậu một cái, lấy nhiệt kế từ trong cặp sách ra. Sau khi kiểm tra, nhìn con số phía trên, cô hơi thất vọng. 37,4 độ. Conan mở to mắt, cô đang làm gì vậy? Dựa theo thể trạng hiện tại của tôi, có lẽ phải đến ngày mai nhiệt độ mới tăng cao. Quá chậm. Haibara Ai âm thầm tính toán. Conan, hoặc có thể mong đợi nhiệt độ tối nay tiếp tục giảm xuống. Cô bé bên cạnh vẫn đang tính toán. Conan thở dài, đúng là một nhà nghiên cứu cuồng nhiệt. Không còn cách nào khác. Mẫu thử kia dường như không thể lập tức đạt đến tiêu chuẩn tôi cần, tôi chỉ có thể tự mình thử nghiệm. Giọng Haibara Ai vẫn lạnh nhạt và bình tĩnh. Tên này sẽ không cố ý khiến bản thân bị cảm, chỉ để khi sốt có thể uống rượu bạch can và tiến hành nghiên cứu đấy chứ. Conan cảm thấy hình như mình đã đoán đúng sự thật. À, tuyết rơi rồi, không biết ai trong lớp học hô lên một tiếng. Ngay lập tức, đám trẻ phấn khích ồ tới bên cửa sổ như ong vỡ tổ, nhón chân nhìn ra bên ngoài. Tuyết rơi, thời tiết lại lạnh thêm một chút. Cô đã tiến gần hơn một bước đến việc phát sốt rồi. Conan nhìn cô gái, trêu chọc, không tệ, tiếp tục cố gắng. Cảm ơn lời chúc của cậu. Haibara Ai bình thản đáp, thành công khiến Conan nghẹn lời lần nữa. Khi tan học, trên đường đã tích một lớp tuyết. Các công nhân vệ sinh quét tuyết sang hai bên lối đi. Hai đứa trẻ giả là Conan và Haibara Ai không nhanh không chậm đi phía sau đội thám tử nhí. Tôi luôn cảm thấy sắp có chuyện gì đó xảy ra. Haibara Ai lại hắt hơi một cái rồi lẩm bẩm. Conan không nhịn được cười nhạo. Sau khi bị cảm, cô còn thức tỉnh cả khả năng tiên tri sao? Cũng chưa chắc. Haibara Ai hờ hững trả lời. Khi ánh mắt nhìn về một nơi nào đó, cô đột nhiên dừng bước, xem ra lời tiên tri đã linh nghiệm rồi. Conan nhìn theo ánh mắt cô. Một chiếc Porsche 356 ampe màu đen đang đỗ bên đường. Thân xe đen tuyền đặc biệt nổi bật giữa con phố phủ đầy tuyết trắng. Đây là mẫu xe từ 50 năm trước, không ngờ bây giờ vẫn còn có người lái nó ra đường. Conan nhìn chiếc xe, cảm thấy hơi quen mắt, chủ xe không có ở đây. Nhưng tôi luôn cảm thấy mình từng nhìn thấy nó ở đâu đó. Có lẽ trong một cuộc triển lãm xe. Chiếc xe này cùng mẫu với xe của Jin, nhưng tôi không chắc có phải xe của hắn hay không. Haibara Ai cố nhớ lại. Cô ngẩng đầu, thấy Conan đã đi tới, áp sát cửa kính xe quan sát một lúc rồi lấy điện thoại ra, không khỏi khó hiểu hỏi, cậu đang làm gì vậy? Nhớ lại chiếc xe thể thao màu đen mà mình từng thoáng nhìn thấy Jin lái, Conan nhanh chóng gọi điện cho tiến sĩ Agasa, bác Agasa phải không? Bác lập tức mang những thứ cháu cần đến ngã tư khu 4 nhé. Nhanh lên. Trong lòng Haibara Ai lập tức nảy ra một suy đoán, chẳng lẽ cậu định? Đúng vậy, Conan trả lời, muốn làm rõ rốt cuộc tên đó có mục đích gì, đây là cách nhanh nhất, như vậy có phải quá? Haibara Ai lẩm bẩm. Trong lúc hai người nói chuyện, xe của tiến sĩ Agasa nhanh chóng chạy tới. Conan nhận chiếc móc áo bằng kim loại cùng cờ lê từ tay ông, không để ý đến câu hỏi của tiến sĩ Agasa, cậu dùng cờ lê uốn chỉnh chiếc móc áo vài lần, rồi chạy đến bên cửa chiếc Porsche. Không biết Conan loay hoay thế nào, chỉ một lát sau, cửa xe đã được mở ra. Cậu thật sự định làm vậy sao? Haibara Ai theo Conan trèo vào trong xe, vừa hỏi, chỉ cần gắn thiết bị phát tín hiệu cùng máy nghe lén vào xe, chúng ta có thể dễ dàng biết được mục đích của tên đó. Conan lấy thiết bị phát tín hiệu cùng kẹo cao su ra, bắt đầu thao tác giống như lần gặp hai người áo đen trong nhà hát. Haibara Ai vẫn có chút lo lắng, nhưng chúng ta còn chưa xác định chiếc xe này có thật sự là của hắn hay không. Cúi xuống, Kudo. Nghe giọng cô gái đột ngột dừng lại, Conan cảm thấy kỳ lạ. Cậu vừa định ngẩng đầu thì bị Haibara Ai thấp giọng quát ngăn lại. Giọng cô mang theo chút hoảng hốt, vodka. Hắn đang đi cùng Jin, ngay bên kia đường. Conan cẩn thận ngẩng lên, nhìn về hướng Haibara Ai chỉ. Hai người đàn ông mặc đồ đen đang đứng bên kia đường. Một trong số họ có thân hình cao lớn, mái tóc dài màu bạc ánh vàng, quanh cổ quấn khăn màu xanh lam. Chính là Jin, người Conan vẫn luôn đặc biệt để ý. Nhìn thấy người đàn ông bóp tắt điếu thuốc rồi cùng vodka đi về phía này, Conan lập tức tăng nhanh động tác, trong miệng không nhịn được lẩm bẩm, qua đường mà không thèm nhìn xe sao? Cứ nghênh ngang như vậy, tùy tiện quá đấy. Haibara Ai giơ tay vỗ cậu một cái, cậu nhanh lên, trở lại bên xe. Jin cúi đầu nhìn những dấu chân lộn xộn cạnh cửa, khẽ nhíu mày. Chắc có người qua đường tới ngắm xe của đại ca thôi. Vodka nói, chỉ là một chiếc Porsche của Đức. Jin không quá để tâm, nhưng nghĩ tới khả năng có người để lại dấu tay trên thân xe, hắn vẫn dặn Vodka, sau khi trở về, cậu đem xe đi rửa. Cứ giao cho em, đại ca. Vodka lập tức đáp, hai người lên xe rồi rời đi, hoàn toàn không phát hiện hai đứa trẻ đang trốn phía sau xe. Kế hoạch được thực hiện thuận lợi khiến Conan vô cùng hài lòng. Sau khi lên xe của tiến sĩ Agasa, cậu vừa bật máy thu tín hiệu vừa bảo ông bám theo chiếc Porsche. Trong lúc làm những việc này, trong đầu Conan đột nhiên nảy ra một suy nghĩ. Người đàn ông đó, không chừng còn mắc bệnh sạch sẽ. Đúng lúc ấy, Conan hay thấy tiếng điện thoại di động. Sau đó, giọng người đàn ông truyền đến qua tai nghe, là tôi. Tình hình bên đó thế nào?
Tình hình. Conan lập tức tập trung lắng nghe. Mục tiêu sẽ xuất hiện tại khách sạn Hydro đúng 6 giờ tối. Người kia ra lệnh phải thủ tiêu hắn trước khi cảnh sát tiếp xúc được với hắn. Nếu xảy ra vấn đề gì, dùng loại thuốc đó cũng không sao. Jin bình tĩnh ra lệnh. Khóe mắt nhìn thấy Vodka đang lái xe, hắn bổ sung, đừng làm hỏng việc, Pisco. Sau đó là giọng Vodka đầy tủi thân, em chỉ làm sai đúng một lần thôi mà. Không muốn xuống xe chạy bộ thì câm miệng, lo lái xe đi. Trong tai nghe chỉ còn cuộc trò chuyện không quá quan trọng giữa hai người. Conan vẫn đang suy nghĩ về cuộc gọi vừa rồi. Pisco. Haibara ai nói, tôi từng nghe danh hiệu đó, nhưng chưa bao giờ gặp hắn. Lúc này Conan mới phát hiện mình đã vô thức nói thành tiếng, dù sao từ cuộc gọi của Jin, cậu đã biết được hai thông tin, Pisco và khách sạn Hydro. Jin đang nhắm mắt nghỉ ngơi trên xe đột nhiên cảm nhận được điều gì đó. Hắn mở mắt, nhặt một sợi tóc màu nâu trà trên ghế, độ dài này chắc là tóc phụ nữ. Vodka liếc qua, nhưng màu tóc này quen thật đấy, hình như em từng nhìn thấy ở đâu rồi. Trực giác của Vodka đôi khi cũng khá nhạy bén, nhưng nhạy bén vào lúc này thì... Nhìn Vodka vẫn đang nghiêm túc suy nghĩ, Jin khẽ cau mày, gần như không thể nhận ra, hắn đang định hạ cửa kính, ném sợi tóc ra ngoài thì bàn tay còn lại chạm phải vật gì đó ở mép ghế. Khi lấy ra xem, lông mày hắn lập tức nhíu chặt. Đây là gì vậy, đại ca? Vodka ghé lại gần. Có lẽ là thiết bị phát tín hiệu và máy nghe lén. Không ổn, bị phát hiện rồi. Vodka, dừng xe. Jin cố nén cảm giác ghét bỏ trong lòng. Hắn bóp nát thiết bị phát tín hiệu dính trên miếng kẹo cao su, ném sang một bên rồi lấy khăn tay ra lau ngón tay, kiểm tra toàn bộ xe. Không cần mang thứ đó đi xét nghiệm sao? Vodka hỏi. Vô dụng, dấu răng đã bị phá hỏng. Nhiều nhất chỉ có thể xác định được nhóm máu, không có tác dụng gì lớn. Jin trả lời. Vâng. Vodka đang kiểm tra xe thì đột nhiên lóe lên một ý nghĩ. Đại ca, màu sắc và độ dài của sợi tóc kia rất giống tóc của Sherry, kẻ đã phản bội tổ chức. Chẳng lẽ là... Trong lòng Jin hơi trầm xuống, nhưng khóe môi hắn lại cong lên. Thông minh hơn rồi đấy, Vodka. Vodka nhếch miệng cười, cũng nhờ em luôn đi theo đại ca thôi. Đại ca vốn rất quan tâm đến người phụ nữ đó. Chắc chắn anh đã sớm biết người tiếp cận mình là Sherry. Anh cố ý không nói, cũng là muốn thử xem em có nhớ ra hay không. Đại ca đối xử với em tốt thật. Tưởng tượng quá nhiều đôi khi cũng không hẳn là chuyện xấu. Jin lấy điện thoại ra, gọi cho Pisco. Người phụ nữ phản bội tổ chức đã tới chỗ ông. Đúng vậy, là Sherry. Giải quyết cô ta đi. Không biết dáng vẻ của cô ta thì vào kho dữ liệu của tổ chức tìm. Lát nữa tôi sẽ tới hội hợp với các người. Sau khi cúp điện thoại, Jin khẽ cau mày. Xe đã bị gắn thiết bị phát tín hiệu cùng máy nghe lén. Người phụ nữ kia chắc chắn đã nghe được chuyện liên quan đến loại thuốc, vì vậy nhất định sẽ chạy tới xem. Nhưng với cơ thể trẻ con đó, cô có thể làm được gì? Jin, anh nhìn đi, đây chính là em gái tôi. Cô gái chỉ vào một tấm ảnh trong album, đôi mắt cong lên vì cười. Thế nào? Có phải là một cô gái rất xinh đẹp không? Cô lại là chị gái của thiên tài dược học Sherry sao? Nhìn gương mặt trong ảnh, thiếu niên không nhịn được nhíu mày. Đồ đáng ghét, giọng điệu không thể tin nổi đó là sao hả? Cô gái lập tức nổi giận. Chỉ là... Hơi bất ngờ, anh dám xem thường tôi. Cô gái tức giận trừng mắt nhìn thiếu niên. Tôi là chị gái của Shiho đấy. Vậy sao? Anh lại qua loa với tôi như thế? Được rồi, chị gái của Shiho. Đồ đáng ghét, ai cho anh gọi tên Shiho? Shiho nhà tôi chỉ có tôi mới được gọi Shiho nhà tôi phải do tôi bảo vệ. Đồ đáng ghét, anh không được phép có ý đồ với em gái tôi. Akemi, anh làm gì vậy? Không được gọi tôi như thế. Được. Đồ đáng ghét, đại ca, đã kiểm tra xong xe, không có vấn đề gì. Shiho nhà tôi phải do tôi bảo vệ. Giọng cô gái trong trẻo vẫn vang vọng bên tai. Jin bóp tắt điếu thuốc, nhìn bầu trời đêm vẫn đang rơi tuyết rồi xoay người lên xe. Phía sau hắn, tuyết vẫn lặng lẽ rơi. Người phụ nữ ngốc nghếch, tôi sẽ miễn cưỡng thay cô trông chừng cô ta vậy.